Gia đình, nơi được coi là tổ ấm yêu thương, bỗng chốc trở thành địa ngục trần gian cho những đứa trẻ vô tội. Từ Colombia đến Mỹ, chúng ta sẽ cùng đối mặt với những câu chuyện đau lòng về sự tàn ác và lạm dụng mà cha mẹ đã gây ra cho chính con đẻ của mình. Một người cha giam cầm, lạm dụng con gái suốt 20 năm. Một người cha dượng thao túng con gái nuôi để thực hiện tội ác sát nhân. Và những bậc phụ huynh khác nhẫn tâm tước đoạt tuổi thơ, hủy hoại cuộc đời con cái. Liệu công lý có thể hàn gắn những vết thương lòng sâu sắc? Hành trình đi tìm câu trả lời sẽ đưa chúng ta đến những góc tối tăm nhất của xã hội, nơi tình máu mủ bị vấy bẩn bởi tội ác không thể dung thứ. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Hôm nay, chúng ta hãy cùng bóc trần sự thật kinh hoàng trong 6 vụ án chấn động lương tri và cùng nhau lên tiếng bảo vệ những đứa trẻ khỏi bàn tay của quỷ dữ đội lốt cha mẹ. Trước khi bắt đầu, đừng quên like và subscribe để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã đồng hành. 1. Vụ án Orba Nidia sinh con cho cha ruột chấn động nhất Colombia. Tôi là người phụ nữ đã bị chính cha ruột của mình đối xử như một con búp bê. Ông ta giam giữ và ép tôi làm chuyện đó. Tổng cộng, tôi đã có 14 người con với ông ta, mặc dù không phải ai trong số chúng cũng may mắn sống sót. Những lời kể đầy ám ảnh đó chính là sự tổng kết cho cuộc đời đầy bi kịch của Orba Nidia Alvarez. Đây là một trong những vụ án nổi tiếng và tàn bạo nhất trong lịch sử Colombia. Nạn nhân đã phải đối mặt với vô số khó khăn, nhưng bất chấp tất cả, cô ấy đã cố gắng xây dựng một cuộc sống mới cho bản thân và các con của mình. Còn kẻ gây ra tất cả những bất hạnh cho cô ấy, liệu có bị pháp luật trừng trị hay không? Câu chuyện diễn ra như thế nào? Thông tin về thời thơ ấu và tuổi trẻ của Arcelo Alvarez Quintero, kẻ tàn bạo với chính con gái mình, gần như không có. Người ta chỉ biết rằng khi gần bước sang tuổi 30, ông ta bắt đầu chung sống với một người phụ nữ và có một cô con gái. Người phụ nữ đó là vợ lẽ của Arcelo, đã qua đời vào năm 1979. Con gái của họ khi đó khoảng 5 tuổi. Cô bé tên là Orba Nidia Alvarez. Mọi người thường gọi cô là Nidia. Một thời gian sau, Arcelo cùng con gái chuyển đến sống với họ hàng. Chẳng bao lâu sau, tại nơi ở mới, những rắc rối bắt đầu nảy sinh. Chúng bắt nguồn từ việc người đàn ông này đối xử với con gái mình một cách thô bạo. Thái độ đó không chỉ dừng lại ở sự nghiêm khắc thái quá và những cơn giận dữ thường trực. Nhưng mọi điều kinh khủng nhất bắt đầu khi Nidia khoảng 13 tuổi. Vào độ tuổi đó, khác với những bạn cùng trang lứa, cô lại sinh đứa con đầu lòng. Đứa trẻ đó sau khi ra đời cũng đã trở thành em trai cô. Rõ ràng, đó là một bi kịch đối với Nidia. Nhưng Arcelo, cha cô lại hoàn toàn thờ ơ trước cảm xúc của con gái. Có thể nói, ông ta rất vui mừng với sự ra đời của đứa trẻ. Sau đó, Arcelo đưa các con đến San Sebastián de Mariquita, một đô thị nhỏ ở Colombia. Mariquita được mệnh danh là thủ phủ trái cây của đất nước. Đây tưởng như là một nơi lý tưởng để sinh sống và lao động, nhưng bản thân thị trấn này không phải là điểm dừng chân cuối cùng của gia đình Alvarez. Cuối cùng, họ đến định cư tại một ngôi làng nhỏ tên là Vereda La Cabaza. Nơi đây chỉ có hơn 200 hộ gia đình sinh sống. Như hầu hết người dân địa phương, Arcelo làm việc trong một trang trại. Thế nhưng, công việc này không mang lại cho ông thu nhập ổn định. Vì vậy, gia đình Alvarez đã phải chuyển đến sống trong một ngôi nhà bỏ hoang. Lúc này, ông ta đã có 4 đứa con với con gái lớn của mình. Nhưng thật đáng thương cho Nidia khi những người xung quanh không thấy điều gì bất thường trong việc này. Vì họ cho rằng những đứa trẻ mồ côi mẹ và chỉ trông chờ vào người cha chứ không biết sự thật phía sau. Trong một khoảng thời gian, hàng xóm cho rằng gia đình Alvarez sống rất hạnh phúc. Dù sao, họ cũng không giao tiếp nhiều với dân địa phương. Thêm vào đó, Nidia là một cô bé khép kín, không bao giờ nói chuyện với ai ngoài cha và các con của mình. Cô gần như không bao giờ rời khỏi nhà một mình. Hầu như lúc nào cũng có cha đi cùng. Có lẽ chính vì sự hiện diện của ông ta đã khiến cô phải im lặng. Người ta chỉ nhìn thấy cô bé vào những lúc hiếm hoi
khi cô cùng Acelo đi chợ mua sắm. Điều duy nhất khiến những người dân làng lo lắng là việc Nidia không đi học ở trường địa phương, mặc dù tuổi còn rất trẻ. Tuy nhiên, không ai trong số họ hỏi han cô hay cha cô về điều này. Nhưng rồi theo thời gian, câu trả lời cho những câu hỏi đó cũng dần xuất hiện. Đó là lúc cô gái trẻ lại mang thai. Lần này, không khó để mọi người sâu chuỗi sự việc và rút ra kết luận ai là cha của những đứa trẻ. Mọi người nhận thấy điều bất thường bởi Nidia gần như không bao giờ rời khỏi nhà. Cô không có bạn trai, còn Acelo thì kiểm soát mọi hành động của cô. Điều này cho thấy rằng người duy nhất có thể là cha của những đứa trẻ không ai khác chính là Acelo. Tuy nhiên, bất chấp việc ai cũng nhận thức được tội ác đó, không ai dám báo cáo với chính quyền. Kết quả là những người xung quanh chỉ biết trở thành những nhân chứng bất đắc dĩ cho những hành vi mất nhân tính lặp đi lặp lại trong hơn 20 năm. Nidia đã mang thai ít nhất 11 lần, nhưng không phải đứa trẻ nào cũng sống sót. Một số em bé sinh non và ra đi ngay sau khi chào đời. Hơn nữa, Nidia chưa bao giờ sinh con trong bệnh viện và gần như không bao giờ được hưởng sự chăm sóc y tế chuyên nghiệp. Cuối cùng, trong số 14 đứa trẻ được sinh ra, chỉ có 8 đứa trẻ sống sót, 3 bé trai và 5 bé gái. Trong số tất cả những đứa con của Acelo, chỉ có Nidia biết đọc và viết kha khá. Người cha đã dạy cô điều đó. Những đứa khác thì không có cơ hội như vậy. Gần như tất cả quyền cơ bản của chúng đều bị tước đoạt ngay từ khi mới sinh ra. Lũ trẻ thậm chí còn không tồn tại một cách chính thức. Chúng không có giấy tờ tùy thân, không có giấy khai sinh. Chúng không được đến trường mầm non hay trường học địa phương, thậm chí còn không được tiêm chủng. Thật vậy, chúng chưa bao giờ được đưa đến bệnh viện. Người dân địa phương kể lại rằng họ đã có thể giúp đỡ Nidia hoặc ít nhất là nói chuyện với cô. Tuy nhiên, vì một lý do nào đó, họ đã chọn cách khác. Họ công khai chỉ trích Nidia vì đã ngủ với cha mình, như thể cô có lựa chọn khác. Cô gái trẻ chưa bao giờ phản ứng lại những lời lẽ cay nghiệt thường xuyên nhắm vào mình. Cô chỉ im lặng. Có lẽ Acelo đã biến cô thành con người như vậy. Cô không bao giờ dám cãi lại ông ta, cũng như không bao giờ dám lên án hành vi sai trái của ông ta đối với mình. Theo lời kể của người hàng xóm, Acelo luôn tỏ ra là một người đàn ông nghiêm khắc và đứng đắn. Ông ta quả thực rất cực đoan, đến nỗi dân làng đều sợ hãi, lo lắng ông ta sẽ làm hại họ. Thật trớ trêu khi mối quan hệ giữa cha con họ đã biến tướng thành một điều gì đó mà mọi người coi là hiển nhiên. Đó giống như một bí mật mà ai cũng biết, một bí mật được chia sẻ bởi tất cả cư dân trong ngôi làng nhỏ bé này. Thỉnh thoảng, những nhân viên của ban giáo dục địa phương và đại diện nhà thờ cũng đến thăm nhà của gia đình Alvarez. Họ muốn Acelo cho phép con cái mình được đến trường, được học hành và trở thành người bình thường. Và dĩ nhiên, với tính cách của Acelo, tất cả những chuyến thăm đó đều không mang lại kết quả như mong muốn. Thậm chí, những người đến thăm, họ cũng không để tâm đến việc các đứa trẻ chưa được đăng ký khai sinh hợp pháp. Chưa kể đến những dấu hiệu rõ ràng cho thấy mối quan hệ trái luân thường đạo lý giữa hai cha con Acelo. Có lẽ ông ta quá may mắn khi chính quyền không quan tâm đến ông ta hay tình huống bất thường xảy ra tại ngôi nhà đó. Và điều này cứ như vậy tiếp diễn. Nidia cùng những đứa con của cô sẽ không thể thoát khỏi cuộc sống tăm tối đó. Nhưng rồi, một phép màu cuối cùng cũng đến. Điều đó xảy ra khi Acelo thực sự đi quá giới hạn. Theo lời kể của Nidia, sau một thời gian dài, cha cô đã bắt đầu có dấu hiệu chán ghét cô. Ông ta bắt đầu để mắt đến một trong những cô con gái khác của mình. Hơn nữa, ông ta còn ép buộc các con trai của mình cũng phải làm điều tương tự như mình. Điều này khiến cho Nidia vô cùng lo sợ. Vốn đã không còn thiết sống nữa và gần như chấp nhận buông xuôi số phận, nhưng hành động vô nhân tính của cha đã khiến cô không thể để số phận bi thảm của mình lặp lại với các con của mình. Trong tình huống này, có người đã nói rằng chính những thế lực siêu nhiên đã can thiệp và đặt dấu chấm hết cho tội ác của Acelo. Khi ấy, có một người đàn ông bất ngờ xuất hiện. Ông có tên là Orlando Marin, một mục sư của giáo hội ngũ tuần thống nhất quốc tế.
thường xuyên thực hiện các chuyến hành hương đến các thị trấn và làng mạc nhỏ. Trong một lần ghé thăm, mục sư Orlando đã biết được về hoàn cảnh của Nydia. Đó chính là bước ngoặt trong cuộc đời của người phụ nữ này. Cô tìm thấy sự hỗ trợ từ vị mục sư và quyết định giải bày tất cả. Vị mục sư khuyên Nydia nên đưa các con rời khỏi nhà. Tuy nhiên, những tháng năm dài sống dưới sự trói buộc của người cha đã kìm hãm cô. Cô đánh mất khả năng đưa ra những quyết định đúng đắn. Người phụ nữ này không biết gì ngoài sự bạo hành mà cô đã phải hứng chịu ngay từ khi còn nhỏ. Nhưng rồi, điều gì đó đã giúp cô quyết tâm và đứng lên chống lại Asilo. Cùng lúc đó, dư luận thế giới bàng hoàng trước một vụ việc kinh hoàng khác. Vụ án Elizabeth Friso, người cha Joseph Friso, đã giam giữ con gái mình trong một căn hầm bí mật dưới tầng hầm của gia đình trong suốt 24 năm. Trong thời gian bị giam cầm, Elizabeth đã sinh cho kẻ tấn công mình 7 đứa con. Có thể bạn đã từng nghe qua vụ án này. Nó khủng khiếp và gây sốc đến mức mọi người trên toàn thế giới đều mong muốn làm mọi thứ có thể để điều tương tự không bao giờ xảy ra nữa. Ở một mức độ nào đó, chính sự lan truyền mạnh mẽ của vụ án này đã thúc đẩy Nydia đưa ra quyết định cuối cùng. Nỗi sợ hãi rằng cha cô có thể tiếp tục gây tội ác, nhưng lần này là nhắm vào con của cô, chứ không phải bản thân cô nữa. Điều đó đã khơi dậy trong lòng Nydia cả sự đấu tranh và lòng căm thù cùng một lúc. Người phụ nữ này hiểu rằng không ai ngoài bản thân cô có thể bảo vệ con cái mình. Cô không thể để chúng tiếp tục trở thành nạn nhân của con quái vật mà chúng buộc phải gọi là cha. Cuối cùng, Nydia đã dám thách thức người đàn ông đó. Trong những tình huống tương tự trước đây, Asilo thường đáp trả bằng bạo lực. Đó là cách mà ông ta đã sử dụng trong nhiều năm. Bằng cách đó, ông ta khiến lũ trẻ phải phục tùng mình. Bất kỳ nỗ lực nào từ phía các em, dù là nhỏ nhất để thể hiện sự bất đồng quan điểm, đều kết thúc bằng bạo lực từ phía ông ta. Nhưng lần này, mọi chuyện đã khác. Có lẽ Nydia đã bùng nổ đến mức khiến Asilo nao núng. Ông ta không có bất kỳ phản ứng nào trước hành động của con gái lớn. Cuối cùng, với sự ủng hộ của phần lớn các con, Nydia đã rời khỏi nơi đã giam hãm mình trong đau khổ. Thế nhưng, hai đứa con trai lớn của người phụ nữ này đã đứng về phía cha và ở lại với ông ta. Thật khó để nói chính xác cảm xúc nào đã dẫn dắt chúng đến quyết định đó. Sau khi rời khỏi nhà, Nydia cùng các con đến Marikita. Tại đây, lần đầu tiên trong đời, Nydia chính thức tố cáo hành vi của cha mình và tìm kiếm sự giúp đỡ từ cơ quan thực thi pháp luật. Ban đầu, cô chỉ dám cáo buộc cha mình về hành vi đánh đập. Tuy nhiên, chỉ vài ngày sau, cô đã mở rộng đơn tố cáo, kể về những hành vi cưỡng ép và tấn công kéo dài hơn 2 thập kỷ. Tất nhiên, trước khi thực hiện bất kỳ hành động nào, chính quyền cần phải tiến hành điều tra riêng. Họ cần xác minh những cáo buộc mà người phụ nữ này đã đưa ra. Những quy định như vậy của cơ quan chức năng đôi khi mất khá nhiều thời gian và không phải lúc nào cơ quan thực thi pháp luật cũng nhanh chóng vào cuộc. Và có lẽ thời gian chính là thứ mà Nydia và những đứa con của cô không có. Họ đang sống trong một căn nhà thuê và số tiền tiết kiệm của họ đang dần cạn kiệt. Họ không thể đánh mất mái nhà của mình và bản thân Nydia cũng chưa thể tìm được việc làm ngay. Thế nhưng, trong cái rủi lại có cái may. Nydia đã tìm được việc làm tại một nhà hàng địa phương. Người phụ nữ này phải làm việc 15 tiếng mỗi ngày vì tương lai của con cái mình. Trong khi đó, dường như chính quyền địa phương không hề có tiến triển trong việc làm sáng tỏ vụ án này và họ chỉ lãng phí thời gian. Điều này càng khiến tình hình của Nydia và những đứa con thêm phần khó khăn. Họ không hề nhận được sự hỗ trợ và giúp đỡ mà luật pháp quy định. Có vẻ như các cơ quan thực thi pháp luật Colombia chỉ đơn giản là không mặn mà điều tra vụ án này. Những người duy nhất nỗ lực giải quyết vấn đề là đại diện của Bộ Gia đình. Họ đã công khai câu chuyện và báo cáo với các quan chức địa phương. Cuối cùng, chính quyền đã tự mình đến ngôi nhà mà Nydia và những đứa con từng sinh sống. Sau đó, họ đã tiết lộ một số chi tiết của vụ án cho giới truyền thông. Những chi tiết về cuộc sống của Nydia đã biến vụ việc này
trở thành một trong những vụ án gây chấn động nhất dư luận cả nước. Những tháng ngày điều tra sau đó tập trung vào việc thu thập lời khai của các nhân chứng nhằm chứng minh những cáo buộc của Nidia đối với cha cô là đúng sự thật. Vào tháng 1 năm 2009, chính quyền cuối cùng đã có đủ bằng chứng thu thập để truy tố Acelo Alvarez Quintero. Sau đó, Văn phòng Tổng chưởng lý đã ban hành lệnh điều tra đầy đủ và kỹ lưỡng tất cả các khía cạnh của tội ác mà ông ta gây ra. Vào nửa cuối tháng 3 năm đó, các nhà điều tra hình sự và tư pháp đã chấm dứt sự vô tội của tên ác nhân này. Chiến dịch bắt giữ Acelo chỉ kéo dài vài giờ. Tên bệnh hoạn này bị bắt tại một đồn điền mía, nơi ông ta lẫn trốn trong những tháng ngày gần đây. Trong lời khai đầu tiên sau khi bị bắt, gã cho biết ông ta chưa bao giờ ép buộc con gái mình làm chuyện đó. Acelo khai rằng Nidia thậm chí còn không phải là con ruột của mình. Theo lời khai của Acelo, Nidia là con nuôi được nhận nuôi từ khi còn nhỏ và cô không nhớ điều đó. Tóm lại, ông ta cố gắng bác bỏ phần lớn những cáo buộc mà cơ quan chức năng đưa ra. Nghe những lời khai của cha mình, Nidia tuyên bố rằng ông ta đang cố tình lợi dụng lập luận về việc nhận con nuôi để biện minh cho hành vi mất nhân tính của mình. Cô một lần nữa nhấn mạnh rằng người đàn ông này đã khiến cô phải hứng chịu những hành vi bạo hành thể xác tàn bạo nhất và giam cầm cô trong suốt những năm tháng qua. Điều đáng ngạc nhiên nhất trong lời khai của Nidia chính là việc cô vẫn coi Acelo là cha ruột của mình. Theo cô, điều đó có nghĩa là cô sẽ tiếp tục tôn trọng ông ta, chấp nhận mọi chuyện. Nidia thậm chí còn thừa nhận rằng cô vẫn yêu thương cha mình. Trong những năm qua, cô đã nhiều lần cố gắng khuyên nhủ cha, nhưng bất thành. Nhìn trên khía cạnh đó, những gì Nidia thể hiện có phần khó hiểu, đặc biệt là khi xem xét những gì cô đã phải trải qua. Đáng lẽ cô phải căm ghét Acelo, nhưng vì lý do nào đó, cô lại dành cho ông ta thái độ khác. Đến cuối tháng 3 năm 2009, phiên tòa xét xử Acelo chính thức diễn ra. Tại phiên tòa, người đàn ông này vẫn khẳng định Nidia không phải là con ruột của mình. Ông ta khai rằng việc hai cha con đi quá giới hạn với nhau đều diễn ra dựa trên sự đồng thuận của cả hai bên. Tất nhiên, Acelo không thể giải thích được làm thế nào mà ông ta lại thỏa thuận một việc như vậy với một cô bé. Rõ ràng, Nidia còn quá non nớt khi con quái vật này lần đầu tiên thực hiện hành vi phạm tội. Kết thúc phiên tòa sơ thẩm, Acelo bị tạm giam. Khi ra khỏi tòa án, người đàn ông này phải đối mặt với sự phẫn nộ của đám đông. Người dân muốn tự tay trừng phạt ông ta, nhưng lực lượng an ninh đã ngăn chặn điều đó xảy ra. Sự chú ý của dư luận đối với vụ án này là điều dễ hiểu. Gần như tất cả các cơ quan báo chí quốc gia đều đưa tin rầm rộ về quá trình điều tra vụ việc. Điều này tất nhiên đã ảnh hưởng đến cách nhìn của mọi người về Acelo. Kết quả là ông ta trở thành một trong những kẻ bị căm ghét nhất đất nước. Acelo được gắn cho biệt danh quái vật Mariquita, một biệt danh phản ánh chính xác những hành vi ghê tởm của gã đàn ông này. Mặt khác, về phía Nidia, sau nhiều năm cô mới thực sự cảm thấy an toàn. Cuối cùng cô cũng có thể trải lòng về cuộc sống đầy sóng gió của mình, dù chỉ là một phần rất nhỏ. Cho dù những gì đã xảy ra trong cuộc phỏng vấn với báo chí, người phụ nữ có tuổi thơ bi kịch này vẫn cho thấy sự mạnh mẽ và bản tính lương thiện. Nidia không ngừng nhắc lại rằng nỗi sợ hãi lớn nhất của cô trong suốt những năm qua là phải rời xa với những đứa con của mình. Cô chia sẻ rằng cô không thể tưởng tượng nổi cuộc sống sẽ ra sao nếu không có chúng. Hơn nữa, người phụ nữ này còn lo sợ cha mình sẽ tiếp tục giở trò với các con của cô. Nidia cũng bày tỏ sự phẫn nộ trước sự thờ ơ của những người dân làng xung quanh khi họ chỉ biết đứng nhìn thay vì giúp đỡ cô. Có lẽ chính hành động của những người dân làng này đã biến họ thành đồng phạm của tội ác. Phiên tòa xét xử và tuyên án Acelo Alvarez Quintero hay quái vật Mariquita đã được diễn ra. Tuy nhiên cho đến nay, phần lớn thông tin về phiên tòa đều không được công bố. Điều duy nhất được biết đến là Nidia đã ra làm chứng trước tòa. Một lần nữa, cô kể lại câu chuyện cuộc đời mình và làm mọi cách để đưa người cha vào tù. Ngoài ra, chính quyền cũng đã bác bỏ lập luận của Acelo rằng
Nidia không phải là con ruột của ông ta nhằm bao biện cho hành vi của mình. Cơ quan chức năng cũng tìm cách bổ sung thêm một số cáo buộc mới đối với bị cáo. Những cáo buộc này liên quan đến việc ông ta giở trò với một trong những con gái của Nidia. Tuy nhiên, không có đủ bằng chứng để chứng minh bị cáo đã thực hiện những hành vi như vậy. Đại diện của các cơ quan báo chí được phép tham dự phiên tòa với số lượng hạn chế. Theo ghi nhận, ban đầu Acelo hoàn toàn chối tội, nhưng đến gần cuối phiên tòa, bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Thậm chí, ông ta còn cố gắng xin lỗi con gái lớn và các cháu của mình. Tháng 10 năm 2009, thẩm phán phụ trách vụ án đã đặt dấu chấm hết cho vụ việc gây chấn động dư luận này bằng bản án dành cho quái vật Mariquita. Theo đó, Acelo Alvarez Quintero bị kết án 15 năm 7 tháng tù giam. Mức án quá nhẹ này bị cả xã hội và nạn nhân xem là một trò hề. Nhiều người cho rằng nó là một sự sỉ nhục và không tương xứng với mức độ nghiêm trọng của tội ác mà kẻ bệnh hoạn này đã gây ra. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là bản án sau đó đã được giảm xuống còn 11 năm 7 tháng. Chỉ vài tháng sau phiên tòa xét xử, lý do của việc giảm án không được công bố. Có thể là do tình trạng sức khỏe của ông ta ngày càng xấu đi. Sau phiên tòa, Nidia và 6 đứa con của cô được đưa đến một trại tị nạn xã hội ở Bogota. Giới chức tin rằng tại đây, họ có thể bắt đầu một cuộc sống mới, thoát khỏi những ám ảnh quá khứ. Không ai biết về số phận hai người con trai lớn đã chọn ở lại với người cha tàn bạo. Còn Acelo bị chuyển đến một nhà tù an ninh nghiêm ngặt ở Combita. Đến năm 2011, chính quyền nhà tù thông báo ông ta đã qua đời. Theo thông báo, vài tuần trước khi qua đời, người đàn ông này đã được đưa đến bệnh viện để phẫu thuật và theo dõi huyết áp. Cuộc phẫu thuật đã cắt bỏ túi mật của Acelo. Ban đầu, các chuyên gia nhận thấy ca phẫu thuật diễn ra suôn sẻ. Thế nhưng, sau khi Acelo trở lại nhà tù, ông ta đột ngột qua đời. Thi thể của ông ta được phát hiện trong phòng giam. Bản báo cáo pháp y kết luận ông ta qua đời vì nguyên nhân tự nhiên. Cho đến tận cùng, chúng ta phải ghi nhận lòng dũng cảm mà Nidia đã thể hiện. Cô ấy đã chiến đấu vì cuộc sống của mình cũng như của những đứa con và giành chiến thắng. Trong những năm sống trong tuyệt vọng, Nidia luôn khao khát tự do, nhưng vì những gì đã trải qua, cô không đủ dũng khí để giành lấy nó. Khi thoát khỏi nanh vuốt của cha mình, điều duy nhất mà Nidia quan tâm chính là hạnh phúc và tương lai của những đứa con. Cô mong muốn tất cả chúng đều được học hành tử tế và gây dựng cuộc sống của riêng mình. Có lẽ lời khuyên thiết thực nhất mà Nidia dành cho những nạn nhân của các vụ việc tương tự chính là hãy lên tiếng. Nói cho cùng, sự im lặng trong nhiều năm chính là thứ đã tiếp tay cho tội ác của cha cô. 2. Vụ án tình tiền và bí mật mối quan hệ chú cháu sau căn phòng ký túc xá. Vào những ngày cuối năm 2022, tại một khu ký túc xá lao động ở vùng ngoại ô thành phố Makati, Philippines, một chuỗi sự kiện đầy mâu thuẫn và cảm xúc đã khuấy động mạng xã hội. Những bí mật được che giấu cẩn thận, những hành động vượt qua ngoài chuẩn mực xã hội và lòng trung thực bị thử thách đã biến một cộng đồng yên bình thành tâm điểm của những lời đồn đại và tranh cãi. Vụ án Monica Augustavia không chỉ là câu chuyện về tình yêu và sự phản bội, mà còn là một lời cảnh tỉnh về hậu quả của những quyết định sai lầm, có thể đẩy con người vào vòng xoáy bi kịch. Ai thực sự là nạn nhân? Ai là người đã gây ra tất cả những đau khổ này? Những câu hỏi này sẽ được giải đáp khi tấm màn bí mật dần được vén lên. Monica Augustavia sinh vào tháng 8 năm 2002, lớn lên tại khu vực Sempia, Surabaya, thuộc tỉnh Đông Java, Indonesia. Cha cô là một doanh nhân thành đạt trong lĩnh vực khách sạn, thường xuyên sống và làm việc tại Úc. Nhờ đó, Monica có cơ hội gần gũi với cha trong những lần ông công tác ở nước ngoài. Tuy nhiên, năm 2011 đánh dấu một bước ngoặt khi cha cô chuyển đến thành phố Mandaluyong ở Philippines để đảm nhận công việc mới. Vì không muốn cách xa gia đình, ông quyết định đưa cả Monica và mẹ cô đến sống tại Mandaluyong vào tháng 4 năm 2013. Sau thời gian hoàn tất các thủ tục pháp lý, gia đình họ chính thức trở thành công dân Philippines.
Nhưng sự bình yên không kéo dài lâu. Cha cô vướng vào một vụ tranh chấp kinh doanh nghiêm trọng với một doanh nhân tại Surabaya, Indonesia. Cuộc mâu thuẫn ngày càng leo thang, đến mức đối thủ đã tìm đến tận Mandaluyong để đối chất. Cuối cùng, vụ việc được đưa trở lại Surabaya để giải quyết. Và trong thời gian đó, Monica phải ở nhờ nhà một người bạn thân của cha tại Philippines. Vụ tranh chấp kinh doanh của cha Monica không dừng lại ở Surabaya mà còn lan rộng đến Jakarta, kéo theo những hậu quả nghiêm trọng. Đỉnh điểm là vào năm 2017, mẹ cô bị sát hại bởi một đối thủ cạnh tranh. Cha cô sau đó bị bắt giam và phải thụ án 7 tháng tù giam. Khi được thả tự do vào năm 2018, ông quay trở lại Mandaluyong để đoàn tụ với Monica trong 4 tháng. Dẫu vậy, ông vẫn quyết định trở lại Surabaya tiếp tục công việc, để Monica ở lại Philippines. Theo ông, chất lượng giáo dục tại Philippines tốt hơn và môi trường sống ở đây cũng an toàn hơn cho cô gái trẻ. Nhưng đằng sau quyết định ấy, một tương lai đầy bất trắc và thử thách đang chờ đợi Monica. Tháng 11 năm 2018, cha của Monica tái hôn nên cô trở về Surabaya để tham dự lễ cưới của ông ấy. Tại đây, cô lần đầu tiên được gặp gia đình mới của ông, đặc biệt là mẹ kế và những thành viên khác trong gia đình. Sự ấm áp và thân thiện từ họ nhanh chóng giúp Monica hòa nhập, khiến cô cảm thấy như mình thực sự là một phần của gia đình mới. Sau đám cưới, Monica quay trở lại Mandaluyong để tiếp tục việc học và tốt nghiệp trung học vào giữa năm 2020. Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, lễ tốt nghiệp của cô không thể diễn ra như truyền thống, mà phải tổ chức trực tuyến qua Zoom. Ngay sau đó, Monica tham gia kỳ thi đại học và đã thành công được nhận vào trường Joe Rizzo ở Mandaluyong. Bắt đầu hành trình sinh viên của mình vào tháng 9 năm 2021. 5 năm sau đó, Monica dường như tìm được hạnh phúc trong sự hòa thuận của gia đình mới. Mẹ kế đối xử với cô như con ruột, luôn quan tâm và chăm sóc cô từng chút một. Dẫu vậy, cha cô vẫn không quên trách nhiệm, thường xuyên gửi tiền từ Jakarta để chu cấp cho cô những điều tốt nhất. Gần đây, cha và mẹ kế đã quyết định chuyển đến khu vực Kuitang. Trước khi rời đi, họ tổ chức một bữa tiệc lớn để chia tay bạn bè, như một lời cảm ơn chân thành đến những người đã đồng hành cùng họ. Tháng 8 năm 2022, cuộc sống của Monica bất ngờ có một bước ngoặt khi cô nhận được tin nhắn từ một người đàn ông lạ mặt tên là Rizwan Erlangga. Monica hoàn toàn không biết anh ta là ai, cũng như lý do tại sao người đàn ông này lại có số điện thoại của mình. Sau khi hỏi cha, cô mới biết rằng Rizwan chính là em trai của mẹ kế. Một tuần sau, Monica gặp Rizwan tại một quán cà phê. Họ dành cả buổi trò chuyện về cuộc sống, những niềm vui và nỗi buồn khi sống xa quê hương. Tuy nhiên, Monica sớm phát hiện một sự thật bất ngờ. Rizwan đã kết hôn và có một đứa con trai. Anh ta đã sống ở Philippines gần 1 năm, nhưng chỉ mới liên lạc với cô gần đây vì bận rộn thích nghi với môi trường mới. Dù cuộc sống của Monica ở Philippines có vẻ yên bình, nhưng thực tế không hề xa hoa như nhiều người tưởng tượng. Mặc dù cha cô vẫn gửi tiền chu cấp hàng tháng, số tiền ấy chỉ đủ để trang trải những chi phí cơ bản. Hạn chế trong chính sách chuyển khoản quốc tế khiến việc hỗ trợ tài chính trở nên khó khăn hơn, buộc Monica phải tự tìm cách xoay sở. Để giảm bớt gánh nặng, Monica cùng người bạn thân David Benevente mở một cửa hàng bán quần áo second-hand trực tuyến. Công việc kinh doanh này không chỉ giúp Monica đủ tiền chi trả học phí, mà còn trang trải các chi phí sinh hoạt khác. Tuy nhiên, việc kinh doanh đôi khi khiến cô phải bỏ lỡ một số buổi học để tập trung cho công việc, tạo nên áp lực không nhỏ trong cuộc sống sinh viên của cô. Một thời gian sau, Monica bắt đầu nhận ra cha mình thường xuyên quên chuyển tiền hỗ trợ cho cô. Điều này khiến cô cảm thấy tức giận và thất vọng, đặc biệt là khi cô đã cố gắng tự lập bằng một công việc ổn định. Những mâu thuẫn về tài chính càng trở nên căng thẳng khi Monica thường xuyên tranh cãi với mẹ kế về việc phân chia trách nhiệm tài chính trong gia đình. Monica cảm thấy mình không được đối xử công bằng, như thể cô đã bị lãng quên trong cuộc sống mới của cha.
Thêm vào đó, việc cha cô sắp có thêm một cô con gái với người vợ mới càng làm cô bị tổn thương. Monica cảm thấy bị cha ruột bỏ rơi và dần mất đi vị trí quan trọng trong gia đình. Kể từ đó, việc gửi tiền hỗ trợ cho Monica cũng gặp nhiều trở ngại. Từ chỗ luôn muốn con gái có cơ hội du học để xây dựng một tương lai tốt đẹp, cha và mẹ kế của Monica giờ đây phải đối mặt với khó khăn kinh tế. Họ buộc phải thông báo rằng sẽ không thể tiếp tục chu cấp tài chính cho cô như trước đây. Thông tin này khiến Monica, một cô gái trẻ đang sống xa gia đình, không khỏi lo lắng và bất an. Trước những thay đổi bất ngờ, cô cảm thấy áp lực khi phải tự mình đối diện với các vấn đề tài chính và không còn chỗ dựa từ cha mẹ. Mặc dù đối mặt với nhiều khó khăn, Monica vẫn cố gắng tận hưởng cuộc sống sinh viên của mình. Cô thường xuyên đi chơi, ăn uống và xem phim cùng Rizwan. Người chú dượng luôn yêu quý và quan tâm đến cô. Rizwan không chỉ động viên Monica mà còn nhiệt tình ủng hộ công việc kinh doanh của cô. Anh ta thường xuyên mua các sản phẩm mà Monica và bạn bè bán để hỗ trợ tinh thần của cháu gái. Cùng với người bạn thân David, Monica đã bắt đầu một dự án kinh doanh nhỏ, bán nước hoa handmade. Mặc dù sản phẩm ban đầu còn nhiều hạn chế về chất lượng, nhưng với sự sáng tạo và nhiệt huyết, họ đã thu hút được một lượng khách hàng nhất định, giúp Monica có thêm thu nhập trang trải cuộc sống. Thế nhưng, mối quan hệ giữa Monica và Rizwan dần vượt qua giới hạn thông thường, khiến cả hai rơi vào tình huống khó xử. Rizwan bắt đầu cảm thấy lo lắng về hành động của mình và quyết định giữ kín mối quan hệ này với vợ. Tuy vậy, Ranti, vợ của Rizwan và cũng là bạn của Monica trên mạng xã hội, đã vô tình phát hiện ra dấu hiệu bất thường giữa chồng và cô cháu gái. Mặc dù cảm thấy không thoải mái, Ranti vẫn cố gắng giữ bình tĩnh và suy nghĩ cách giải quyết vấn đề một cách ôn hòa, tránh gây tổn thương cho tất cả các bên. Vào giữa tháng 10 năm 2022, Monica đã thẳng thắn bày tỏ mong muốn với người chú Rizwan về việc mua một chiếc iPhone 14 mới. Cô cho rằng chiếc điện thoại này sẽ giúp ích rất nhiều cho công việc kinh doanh online của mình. Đặc biệt khi chiếc điện thoại của cô đang dùng đã quá cũ kỹ, thường xuyên gặp lỗi và nhanh hết pin. Monica cũng tâm sự với chú về tình hình tài chính khó khăn hiện tại, khi cha mẹ cô không còn đủ khả năng hỗ trợ. Cô hy vọng Rizwan có thể giúp đỡ, dù chỉ là một phần để cô giảm bớt áp lực đang đè nặng lên đôi vai của mình. Dù Rizwan rất muốn giúp đỡ Monica, nhưng hoàn cảnh kinh tế của anh ta không cho phép. Rizwan còn nhiều trách nhiệm đối với gia đình ở Indonesia, đặc biệt là em gái đang tuổi ăn học cần được chu cấp. Điều này buộc anh ta phải từ chối lời đề nghị của Monica, dù trong lòng không khỏi day dứt. Monica thất vọng vì không có được chiếc điện thoại mà cô ao ước. Trong khi Rizwan cảm thấy áy náy vì không thể làm gì hơn cho cháu gái. Cả hai đều chìm trong cảm giác buồn bã, nhưng tình cảm giữa họ lại ngày càng trở nên phức tạp hơn. Theo thời gian, mối quan hệ giữa Monica và Rizwan ngày càng gần gũi. Rizwan luôn yêu quý Monica, xem cô như con gái ruột, nhưng anh ta cũng cố gắng kiềm chế để tình cảm này không vượt quá giới hạn. Ranti, vợ của Rizwan, dù quý mến Monica, nhưng không thể không nhận ra sự quan tâm đặc biệt của chồng dành cho cô gái trẻ. Dẫu vậy, Ranti vẫn giữ thái độ điềm tĩnh, cố gắng duy trì một khoảng cách an toàn để tránh mọi sự hiểu lầm và rạn nứt trong gia đình. Và rồi, sau nhiều ngày trăn trở, Rizwan quyết định làm một điều đặc biệt để bù đắp cho Monica. Bất chấp những khó khăn tài chính, anh ta mạnh dạn xin vay một khoản tiền từ công ty và sử dụng thêm một phần tiền tiết kiệm cá nhân để mua cho Monica một chiếc iPhone 14 mà cô hằng mong ước. Với hộp quà trên tay, Rizwan đến thẳng nhà trọ của David, nơi Monica thường đến để bán hàng và trao món quà đặc biệt cho cô. Monica không khỏi bất ngờ và xúc động khi thấy chiếc điện thoại mới trong tay mình. Nước mắt cô lăn dài, vừa cảm kích vừa hạnh phúc. Trong khoảnh khắc ấy, Monica quỳ xuống để bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc với Rizwan, khiến anh cảm thấy những nỗ lực của mình hoàn toàn xứng đáng. Kể từ đầu tháng 11 năm 2022,
mối quan hệ giữa Monica và Ridwan bắt đầu tiến xa hơn. Monica không còn phản kháng trước những cử chỉ thân mật như véo má, hôn trán hay thậm chí là nụ hôn nhẹ trên môi từ Ridwan. Cô thậm chí chủ động tạo cơ hội để mối quan hệ này trở nên gần gũi hơn. Trong sự đồng thuận về tình cảm chân thành, Monica và Ridwan bắt đầu chia sẻ những điều thân mật vượt ngoài ranh giới chú cháu. Devin, bạn thân của Monica, không những không ngăn cản hay phản đối mà còn nhường giường của mình cho họ, với suy nghĩ rằng điều này sẽ giúp cả hai giải tỏa những cảm xúc bị dồn nén bấy lâu nay. Tuy nhiên, mối quan hệ ngày càng lệch lạc này không qua mắt được Nino Pilon, một người bạn làm việc và sống cùng Ridwan. Nino nhận ra sự thay đổi rõ rệt ở Ridwan, từ một người đàn ông thường tâm sự về nỗi nhớ vợ con và khao khát trở về Indonesia sau khi hợp đồng lao động kết thúc, nay lại tự hào khoe rằng mình đã mua cho Monica chiếc điện thoại đắt tiền nhất và thậm chí ngủ với cô cháu gái riêng. Nino cảm thấy bối rối và thất vọng khi chứng kiến Ridwan dường như quên mất trách nhiệm với gia đình ở quê nhà. Nỗi nghi ngờ của Nino ngày càng được củng cố khi anh nghe những lời đồn đại từ đồng nghiệp. Ridwan không vay tiền để giúp gia đình hay kinh doanh, anh ta làm vậy chỉ để mua một chiếc điện thoại cho bồ nhí. Câu chuyện này không chỉ khiến Nino mất niềm tin vào bản mình, mà còn dấy lên những lo ngại về hậu quả khôn lường của mối quan hệ sai trái này. Nino vốn có mối quan hệ quen biết với Monica và Devin, bởi anh từng nhiều lần được mời đến nhà trọ của họ. Là người gốc Makati, Philippines, Nino thường về nhà thăm gia đình một lần mỗi tuần. Tuy nhiên, kể từ khi phát hiện ra sự việc đáng lo ngại liên quan đến Ridwan, anh không thể giữ lòng mình bình thản và vui vẻ về nhà gặp gia đình. Nino cảm thấy áy náy với vợ của Ridwan, người đang sống ở Jakarta, và điều này thôi thúc anh phải hành động. Là bạn trên mạng xã hội với Ranti, vợ của Ridwan, Nino đã gửi cho cô một tin nhắn bằng tiếng Anh, kèm theo một số bức ảnh chụp lại sự thân mật giữa Ridwan và Monica. Không chỉ vậy, anh còn đính kèm bằng chứng về khoản vay lên đến 50.000 rupiah Indonesia mà Ridwan đã lấy từ công ty. Hành động này có thể khiến một số người cho rằng Nino đang nhiều chuyện và xen vào đời tư của người khác. Nhưng với bản tính thẳng thắn và trung thực, Nino không thể làm ngơ trước những điều sai trái xảy ra ngay trước mắt mình. Chính nhờ hành động đó của Nino đã khiến Ranti không thể im lặng. Sau khi nhận được những bằng chứng xác thực, cô đã gọi điện trực tiếp cho Nino để hỏi rõ ngọn ngành câu chuyện. Trước đó, Ranti cũng không hề xa lạ với Nino, bởi Ridwan từng nhiều lần giới thiệu anh trong các cuộc gọi video từ Messenger, gọi anh là người bạn thân thiết nhất của mình ở Philippines. Dù vậy, Ranti không vội đối chất với chồng ngay lập tức. Thay vào đó, cô thẳng thắn chia sẻ toàn bộ sự việc với cha của Monica. Điều này khiến cho người cha vô cùng tức giận và thất vọng. Trong khi đó, Monica bùng nổ sự giận dữ, nhưng không phải với chính bản thân hay cha của mình, mà là với Ridwan. Cô tin rằng chính người chú đã tiết lộ những chuyện riêng tư giữa họ, bao gồm cả việc cô nhận chiếc điện thoại từ anh. Nhưng sự thật nhanh chóng được làm sáng tỏ. Nino thẳng thắn nói chuyện với Ridwan và thừa nhận rằng chính anh là người đã tiết lộ sự việc với Ranti. Trái ngược với phản ứng mà Nino lo sợ, Ridwan không hề trách móc bạn mình. Thay vào đó, anh ta thừa nhận rằng hành động của Nino là đúng đắn và đáng trân trọng. Những gì xảy ra khiến Ridwan phải đối mặt với chính lương tâm của mình. Anh ta cảm thấy vô cùng hối hận vì đã để tình cảm lệch lạc khiến bản thân sa ngã. Ridwan chợt nhận ra rằng mục đích ban đầu khi anh ta ra nước ngoài làm việc là để xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho vợ con. Nhưng giờ đây, anh ta đã lạc lối và quên đi trách nhiệm của mình. Sự thức tỉnh này là một cú tác động mạnh mẽ, buộc Ridwan phải suy nghĩ lại về mọi quyết định và hành động của bản thân. Sáng thứ Hai, ngày 21 tháng 11 năm 2022, Ridwan khiến mọi người bất ngờ khi đệ đơn xin thôi việc, một quyết định không ai ngờ tới. Tuy nhiên, đơn xin nghỉ đã bị từ chối thẳng thừng do hợp đồng lao động của anh ta vẫn còn hiệu lực đến giữa năm 2023.
Sự việc này không chỉ khiến đồng nghiệp của Ridwan ngỡ ngàng mà cả Devin cũng nổi giận. Người bạn Davin của Monica từng nhiều lần dẫn tiền hỗ trợ từ Ridwan và thường xuyên lui tới nhà anh ta, đã tỏ ra vô cùng bức xúc. Hắn nhanh chóng tìm cách kéo Monica vào cuộc, yêu cầu cô thuyết phục chúng mình tiếp tục hỗ trợ tài chính và mua hàng của họ như mọi lần. Thế nhưng, Monica kiên quyết từ chối. Cô giải thích rằng Nino đang theo dõi sát sao mọi hành động của Ridwan và sẵn sàng can thiệp nếu phát hiện điều gì bất thường. Ngay cả Ridwan cố gắng gọi điện cho cô, Nino vẫn khéo léo tìm cách ngăn cản và hạn chế việc Ridwan giúp đỡ Monica cùng Devin như trước kia. Đến chiều Chủ nhật, ngày 27 tháng 11 năm 2022, Devin mang trong mình sự giận dữ và quyết tâm trả đũa, đã lẻn đến xưởng làm việc của Ridwan. Tuy nhiên, thay vì gặp Ridwan, hắn lại chạm trán Nino. Trong cơn tức giận, Devin không chút do dự lao vào tấn công Nino, liên tục tác động mạnh vào đầu và mặt anh. Vừa ra đòn, Davin vừa gào thét cáo buộc Nino xen vào chuyện riêng giữa Ridwan và Monica. Dù Nino đã cố gắng chống trả, nhưng vẫn không thể địch lại sức mạnh vượt trội của Davin. Sau một loạt đòn tấn công ác liệt, Davin tung một cú đá mạnh vào bụng khiến cho Nino ngã nhào xuống đất, đầu va đập mạnh vào những chậu hoa gần đó. Trong cơn cuồng loạn, ánh mắt đỏ ngầu sôi sục của Davin quét khắp căn phòng và dừng lại ở 2 bình ga 11 kg. Một trong số đó đã bị xì khí. Không chần chừ, Davin nhấc một bình ga lên và tương tác liên tiếp vào đầu Nino. Dòng nước màu đỏ không ngừng chảy ra từ mắt và miệng của Nino. Ngay sau đó, anh gục xuống và nằm bất động trên sàn, chỉ còn lại những tiếng rên yếu ớt. "Nếu còn can thiệp, tao sẽ lấy mạng mày." Davin rít lên trước khi nhảy lên xe máy và phóng đi. Khoảng 7 giờ tối cùng ngày, một người dân địa phương đã phát hiện Nino trong tình trạng thảm hại, với nhiều vết bầm tím khắp người. Được biết, Nino vốn có sức khỏe yếu do mắc bệnh hen suyễn và các vấn đề về chân. Điều này khiến sự ra đi của anh càng trở nên đau lòng hơn. Anh không thể chống cự trước một kẻ tấn công điên cuồng và hung hãn như Davin. Điều trớ trêu là khi vụ án mạng xảy ra, Ridwan lại đang làm việc ở một nơi khác. Khi nghe tin Nino bị sát hại, Ridwan không thể tin nổi vào tai mình. Anh ta đau đớn tột cùng vì vừa mất đi người bạn thân thiết, vừa có cảm giác mình là người gián tiếp liên quan đến bi kịch này. Phải chăng Davin trong cơn cuồng nộ đã nhằm mục tiêu tấn công Nino thay vì Ridwan? 2 ngày sau, vào ngày 29 tháng 11 năm 2022, Davin Benevente đã bị bắt giữ. Camera giám sát tại hiện trường ghi lại rõ ràng hình ảnh hắn ta trong bộ quần áo đen đặc trưng của những kẻ tội phạm khi gây án. Ban đầu, Davin tỏ ra bối rối khi biết có camera tại khu vực nhà xưởng, và sau đó hắn buộc phải thừa nhận hành vi tội ác của mình. Tuy nhiên, Davin kiên quyết phủ nhận việc Monica xúi giục hắn và khai với cảnh sát rằng: "Tôi thật sự tức giận vì Nino đã phá hỏng kế hoạch. Hành động của anh ta đã cản trở toàn bộ mọi tính toán của chúng tôi. Nhưng tôi khẳng định rằng chúng tôi không hề có ý định lấy mạng Nino." Lời thú nhận của hắn chỉ càng thể hiện rõ hơn tính hung hãn và sự bất chấp của một kẻ đã để cơn giận dữ chi phối hoàn toàn hành động của bản thân. Vào thời điểm vụ án xảy ra, Monica đang tham dự một buổi tiệc gia đình, và điều tra ban đầu cho thấy cô không trực tiếp liên quan đến sự việc. Tuy nhiên, những bằng chứng ngoại vi như mâu thuẫn cá nhân, chuyện tình cảm rắc rối và động cơ trộm cắp đã khiến cơ quan chức năng đã đưa ra kết luận ban đầu khá sai lầm rằng Monica là thủ phạm chính. Trong phiên tòa, cha của Davin đến từ Indonesia đã được mời lên làm nhân chứng. Ông khẳng định trước tòa rằng Monica là người đứng sau toàn bộ kế hoạch, cố tình chỉ đạo mọi việc để đổ tội lên đầu Davin. Những lời khai của ông chỉ càng làm tăng thêm sự căng thẳng và nghi ngờ xoay quanh vai trò của Monica trong vụ án thương tâm. Luật sư bào chữa Dennis Goreco đã nỗ lực bảo vệ Davin bằng cách khẳng định rằng hành động của thân chủ là một phản ứng tự vệ trước sự chống trả của nạn nhân Nino. Vị luật sư lập luận trước tòa rằng bị cáo là một thanh niên 25 tuổi, chưa từng có tiền án tiền sự, nhưng trong giai đoạn xây dựng cuộc đời. Trong khi đó, nạn nhân đã lớn tuổi và có sức khỏe yếu.
nguyên nhân tử vong của người đàn ông có thể là một tai nạn bất ngờ xảy ra trong quá trình xô xát. Ông cũng nhấn mạnh rằng đây không phải là một hành vi gây án mạng có chủ đích và đề nghị tòa án xem xét giảm nhẹ hình phạt cho Davin. Tuy nhiên, bên công tố đã bác bỏ lập luận này, nhấn mạnh rằng hành vi của Davin đã vượt xa mức xung đột có thể chấp nhận. Công tố viên chỉ ra rằng việc sử dụng bình ga để tấn công nạn nhân khi người đó đã bất động là một minh chứng rõ ràng cho thấy bị cáo có ý định gây hại nghiêm trọng. Bên cạnh đó, các nhân chứng cũng khai rằng Davin là người có tính khí nóng nảy, thường xuyên gây gổ và có tiền sử bạo lực. Những yếu tố này đã củng cố thêm lập luận rằng vụ việc không đơn thuần chỉ là một cuộc xô xát bộc phát, mà là một hành vi tước đoạt mạng sống có chủ đích và được thực hiện với một thái độ đầy căm phẫn. Ngày 29 tháng 5 năm 2023, Tòa án tối cao khu vực Mandaluyong đã ra phán quyết cuối cùng. Davin Benevente bị kết tội gây án mạng và nhận mức án 25 năm tù giam. Theo phán quyết, Davin phải chấp nhận ít nhất 12 năm tù trước khi đủ điều kiện để xin hưởng án treo. Về phần Monica, do không đủ bằng chứng chứng minh cô có liên quan trực tiếp đến vụ án, cô đã được thả tự do. Mặc dù cha cô đã cố gắng thuyết phục cô trở về Indonesia, nhưng Monica vẫn quyết định ở lại Philippines. Cô chia sẻ rằng mình đã quen với cuộc sống tại đây và không muốn quay lại quê hương. Sự việc đau lòng này đã để lại ảnh hưởng sâu sắc lên tất cả những người liên quan. Sau khi phiên tòa xét xử khép lại, Rizwan quyết định chấm dứt hợp đồng lao động tại Philippines và trở về Indonesia để hàn gắn với gia đình. Quyết định này không chỉ xuất phát từ nỗi đau mất đi người bạn thân thiết là Nino, mà còn là cơ hội để anh rời xa những mâu thuẫn và rắc rối đã kéo anh vào vòng xoáy của bi kịch. 3. Vụ án Murta Adeos hạ sát con gái vì ghen tuông mù quáng. Ngày 26 tháng 11 năm 2020, đất nước Chile vô cùng đau xót trước tin tức cô bé Melissa Chavez đã ra đi trong một đám cháy. Người mẹ Murta Adeos chia sẻ rằng kể từ khi mất con, cuộc sống của cô không còn chút yên bình nào. Theo cô, kẻ đã gây ra điều này không thể được gọi là con người, mà là một con thú thật sự. Vụ việc này gây chấn động toàn Chile và nhận được sự đồng cảm sâu sắc từ cộng đồng. Tuy nhiên, sau khi xem video này, bạn sẽ khám phá một khía cạnh khác của Murta, một sự thật khác với hình ảnh đau khổ mà cô cố gắng xây dựng trước công chúng. Melissa Chavez Adeos, sinh năm 2008 tại Coquimbo, là một thành phố cảng và là thủ phủ của tỉnh Elqui, nằm trên đường cao tốc liên Mỹ trong vùng Coquimbo của Chile. Melissa là con gái út của Murta Adeos và Dennis Chavez. Gia đình còn có 3 người con khác, nhưng danh tính của họ không được công khai. Ban đầu, Murta và Dennis duy trì mối quan hệ khá tốt, nhưng ngay sau khi Melissa chào đời, cả hai quyết định ly hôn. Để chăm lo cho một gia đình lớn, Murta phải làm việc không ngừng nghỉ. Công việc chính của cô là phục vụ tại quán bar La Silainita nằm ở quận Almagro. Trong một buổi tối tại nơi làm việc, Murta gặp Luis Santander Espinosa, vốn là khách quen tại quán bar. Khi đó, Melissa, con gái út của Murta, mới chỉ 2 tuổi. Từ nhỏ, cô bé đã thể hiện mình là một đứa trẻ khác thường, khá dè dặt và khó hòa đồng, đặc biệt là khi giao tiếp với người lạ. Điều này cũng không ngoại lệ với Luis, bạn trai mới của mẹ cô bé. Melissa giữ khoảng cách với Luis và trong một thời gian dài coi anh ta như người xa lạ. Tuy nhiên, đến năm 2012, khi Murta và Luis có với nhau một đứa con, thái độ của Melissa dần thay đổi. Cô bé bắt đầu chấp nhận sự hiện diện của Luis trong gia đình. Dần dần, Luis tỏ ra quan tâm và dành tình cảm cho Melissa như con ruột của mình. Anh ta tự nhận trách nhiệm nuôi dạy cô bé, cố gắng tạo dựng mối quan hệ thân thiết. Tuy nhiên, sự yên bình này không kéo dài. Năm 2014, khi Murta đi làm, Luis được giao nhiệm vụ chăm sóc Melissa. Thế nhưng, từ đây, những hành vi không phù hợp của Luis với Melissa bắt đầu xuất hiện. Từ những cái chạm đơn giản cho đến những hành động quái dị hơn. Dù Melissa còn nhỏ, nhưng cô bé đã kể lại câu chuyện đau lòng cho mẹ và Sandra Franco, một nhà tâm lý học làm việc tại trường mầm non nơi cô bé theo học, nhận thức được mức độ nghiêm trọng của sự việc.
Mita và Sandra đã báo cáo với chính quyền. Chỉ trong vài ngày, các công tố viên đã vào cuộc và tạm thời tước quyền nuôi dưỡng của Mita đối với Melissa. Ban đầu, quyền giám hộ của Melissa dự kiến sẽ giao cho cha ruột cô bé. Tuy nhiên, người cha này bị phát hiện đang sống trong tình trạng trầm cảm nặng, nghiện rượu và không đủ điều kiện chăm sóc con. Cuối cùng, Melissa được chuyển đến sống với dì ruột, Gina Chavez. Về phía Mita, vào tháng 10 năm 2014, tòa án gia đình yêu cầu cô phải trải qua giám định tâm lý và tâm thần để xem xét khả năng giành lại quyền nuôi con. Sau hơn một năm vượt qua các cuộc kiểm tra, đến tháng 3 năm 2016, Mita nhận được quyền nuôi Melissa trở lại. Điều đáng ngạc nhiên là ngay sau đó, cô đã quyết định đoàn tụ với Louis, người mà cô đã tố cáo vì có hành vi không đúng mực với con gái mình. Không chỉ đoàn tụ với bạn trai cũ, Mita còn liên lạc với cơ quan chức năng để rút đơn kiện chống lại Louis. Điều này dẫn đến việc vụ khởi tố bị đóng lại và không bao giờ được tiếp tục. Trong những năm sau đó, không có bất kỳ báo cáo nào về hành vi vi phạm từ phía Louis hay Mita. Đến tháng 9 năm 2020, cả gia đình Mita chuyển đến một ngôi nhà nhỏ 2 tầng ở Coquimbo. Họ dường như mong muốn bắt đầu lại cuộc sống trong một môi trường yên bình và ổn định hơn. Nhưng quá khứ đau thương và những quyết định gây tranh cãi của Mita vẫn để lại nhiều câu hỏi chưa có lời giải. Ở tuổi 12, Melissa ngày càng trở nên tự lập hơn. Tuy nhiên, cô bé ấy vẫn thường thu mình, thích ở một mình trong căn phòng nghe nhạc và đọc sách hàng giờ liền. Những tưởng cuộc sống của cô bé đã dần ổn định, thì Louis, cha dưỡng của cô, lại tiếp tục những hành vi không phù hợp. Lần này, thay vì bảo vệ con gái, Mita chọn cách phớt lờ, giả vờ rằng mọi thứ đều bình thường. Điều duy nhất khiến Mita bận tâm dường như chỉ là việc Louis dành nhiều thời gian với Melissa hơn với cô ta. Sáng sớm ngày 26 tháng 11 năm 2020, trước khi rời nhà đi công tác, Louis vào phòng Melissa và thuyết phục cô bé chấp nhận những hành vi quái đản của mình. Sau khi thực hiện hành động đó, anh ta rời đi, để lại cô bé trong tình trạng tổn thương cả thể chất lẫn tinh thần. Đến khoảng 10 giờ 30 sáng, Louis và con trai rời nhà, được camera an ninh ghi lại hình ảnh cả hai khi lên xe. Trong khi hai cha con rời đi, chỉ còn lại Mita ở nhà một mình với Melissa. Thật khó để hiểu điều gì đã thúc đẩy Mita làm điều kinh hoàng tiếp sau đó, nhưng hiện thực là cô ta đã lấy một con dao từ bếp, đi lên tầng 2 và tấn công con gái mình. Sau đó, để che giấu tội ác, Mita đã cố gắng tạo bằng chứng ngoại phạm. Cô ta nhắn tin cho nha sĩ, yêu cầu đặt lịch hẹn, rồi quay lại phòng của Melissa, đốt giường nơi cô bé nằm. Đến hơn 11 giờ trưa, camera an ninh ghi lại hình ảnh Mita rời khỏi nhà. Sau đó, cô ta ghé qua một cửa hàng tạp hóa, rút tiền, bắt taxi và đến phòng khám nha khoa. Chỉ 7 phút sau khi Mita rời đi, hàng xóm phát hiện khói bốc lên từ ngôi nhà và gọi cho sở cứu hỏa. Khi trở về, Louis và con trai nhìn thấy lính cứu hỏa đang nỗ lực dập tắt ngọn lửa dữ dội tại chính ngôi nhà mà họ đang ở. Vô cùng lo lắng, Louis hỏi Mita về Melissa và cô ta xác nhận rằng cô bé đang ở nhà một mình. Nghe vậy, Louis hoảng sợ, cố gắng lao vào ngôi nhà đang cháy ngùn ngụt nhưng bị ngăn lại. Sau khi ngọn lửa được dập tắt, lính cứu hỏa xác định đám cháy bắt nguồn từ một căn phòng trên tầng 2. Trong quá trình kiểm tra, họ phát hiện cơ thể không còn nguyên vẹn của Melissa và những gì còn sót lại của cô bé. Khi Mita trở về, cô ta nhanh chóng thể hiện mình là một người mẹ đang vô cùng đau đớn và gục ngã trước thảm kịch xảy đến với con gái mình. Trước mặt truyền thông, cả Mita và Louis đều tỏ ra tuyệt vọng, khẳng định rằng họ không biết ai là người có thể gây ra tội ác tàn nhẫn này. Họ hứa sẽ làm mọi cách để tìm ra sự thật và bắt thủ phạm phải chịu trách nhiệm cho những gì mà hắn đã gây ra. Tuy nhiên, những hành vi giả tạo này không thể che giấu được những nghi vấn ngày càng lớn từ phía cơ quan chức năng và dư luận. Đêm muộn hôm đó, cơ thể không còn nguyên vẹn của Melissa được chuyển về nhà lạnh để phục vụ công tác khám nghiệm pháp y. Trong khi đó, các thám tử tiếp tục công cuộc khám xét, điều tra tại hiện trường và một số vật chứng quan trọng đã thu thập được từ ngôi nhà để phân tích thêm. Kết quả khám nghiệm pháp y ban đầu nhanh chóng bác bỏ giả thuyết rằng cô bé qua đời do ngạt khói. Thay vào đó, các nhà điều tra đưa ra khả năng có sự tham gia của bên thứ ba dựa trên những vết thương và vết đâm nghiêm trọng tìm thấy trên cơ thể nạn nhân.
Dù phía công tố yêu cầu giữ kín thông tin để chờ kết quả giám định cuối cùng, nhưng thông tin về khả năng có một kẻ thủ ác đã xuống tay với cô bé đã nhanh chóng lan truyền trên mạng. Điều này gây hoang mang lớn trong cộng đồng dân cư xung quanh. Người dân địa phương đã tổ chức biểu tình yêu cầu chính quyền làm rõ vụ việc và lo ngại rằng một tội phạm nguy hiểm có thể đang lẫn trốn và hoạt động âm thầm trong khu vực. Trong khi kết quả giám định chưa được công bố, hài cốt của Melissa được đưa về gia đình để tổ chức tang lễ. Tại buổi lễ, Mirta, mẹ của cô bé, lên tiếng kêu gọi mọi người nếu có bất kỳ thông tin nào liên quan hãy báo ngay cho cơ quan chức năng. Cha dượng Louis của Melissa dường như còn sốc hơn cả chính mẹ ruột của cô bé vì anh ta còn đưa ra lời kêu gọi tương tự như vậy. Tuy nhiên, trong lúc tang lễ đang diễn ra, một số người đã công khai bày tỏ sự nghi ngờ và đổ lỗi cho Mirta. Những lời buộc tội này đã xuất phát từ việc có nhân chứng nhìn thấy một người phụ nữ rời khỏi ngôi nhà ngay trước khi đám cháy bùng phát. Một số khác lại cho rằng họ thấy một người đàn ông lớn tuổi đi ngang qua ngôi nhà chỉ vài giây trước khi khói bốc lên từ tầng 2. Dựa trên các đoạn ghi hình từ camera an ninh gần đó, các thám tử không tìm thấy bằng chứng nào cho thấy có người lạ xâm nhập hiện trường. Do đó, giả thuyết về sự tham gia của bên thứ ba bị loại bỏ. Thay vào đó, cơ quan công tố triệu tập Louis và Mirta để thẩm vấn với tư cách là các nghi phạm chính, vì họ không thể hoàn toàn loại trừ sự liên quan của cả hai người này. Trong buổi thẩm vấn, Louis và Mirta tỏ ra khá đồng nhất trong lời khai. Cả hai người kể lại chi tiết các sự kiện xảy ra trong ngày hôm đó. Họ cũng tự nguyện giao nộp điện thoại di động của mình để hỗ trợ công tác điều tra. Đến khi kết quả giám định cuối cùng được công bố, sự thật về sự ra đi đầy bi thảm của Melissa đã được làm sáng tỏ. Theo các chuyên gia, những vết thương cô bé phải chịu không gây tử vong ngay lập tức. Nếu được phát hiện và cứu chữa kịp thời, cô bé hoàn toàn có thể sống sót. Cụ thể, Melissa bị chấn thương sọ não nghiêm trọng. Cô bé có đến 11 vết dao trải rác trên cơ thể và các dấu hiệu rõ ràng cho thấy cô bé đã bị tấn công và cưỡng ép trước khi qua đời. Những chi tiết đau lòng này đã được cơ quan điều tra chia sẻ với giới truyền thông và càng làm bùng lên làn sóng phẫn nộ trong dư luận. Cho dù các nhà điều tra nỗ lực tìm kiếm, mẫu vật liệu di truyền của nghi phạm chính không bao giờ được thu thập đầy đủ. Tuy nhiên, kể từ thời điểm đó, nghi ngờ từ công tố viên đã hướng về Louis. Trong khi đó, việc phân tích các vật chứng thu giữ tại hiện trường cho thấy dấu vết DNA của Mirta và Melissa có xuất hiện trên một số đồ vật. Đáng chú ý nhất là một con dao làm bếp, được cho chính là hung khí của vụ án. Việc phát hiện DNA của các thành viên trong gia đình trên dao có vẻ không bất thường, vì họ có thể đã sử dụng con dao trong sinh hoạt hàng ngày. Thế nhưng, điều quan trọng nằm ở vị trí của dấu vết DNA được tìm thấy. Theo các chuyên gia pháp y, dấu vết DNA của Mirta chỉ có trên cán dao, trong khi DNA của Melissa chỉ hiện diện trên lưỡi dao. Kết luận này đã khiến mọi người nghi ngờ chuyển hướng tập trung vào Mirta. Cuối cùng, đến ngày 2 tháng 2 năm 2021, cô ta chính thức bị bắt giữ. Ngay sau vụ bắt giữ, người đứng đầu cơ quan điều tra án mạng đã tổ chức họp báo công khai các bằng chứng quan trọng. Sau phiên điều trần sơ bộ, Mirta chính thức bị buộc tội gây án mạng và phóng hỏa. Một trong những bằng chứng bổ sung quan trọng do phía công tố trình bày là đoạn video ghi lại trình tự thời gian các sự kiện trong ngày xảy ra vụ án. Video này cho thấy khoảng thời gian từ lúc Mirta rời khỏi nhà đến khi khói từ đám cháy xuất hiện là cực kỳ ngắn. Điều này càng củng cố thêm nghi vấn về hành vi phạm tội của cô ta. Dựa trên những bằng chứng thu thập được, tòa án quyết định giam giữ Mirta trong vòng 180 ngày để cơ quan công tố tiếp tục điều tra. Trong thời gian này, nhà chức trách cũng bắt đầu làm rõ mối quan hệ giữa Louis và Melissa. Đặc biệt khi có những dấu hiệu cho thấy Louis có thể có liên quan đến việc lợi dụng Melissa trước khi cô bé qua đời. Thế nhưng, chỉ vài ngày sau khi Mirta bị bắt, Louis dường như nhận ra tình thế bất lợi của mình nên đã nhanh chóng bỏ trốn. Nhiều chiến dịch truy bắt đã được triển khai ngay lập tức và cuối cùng, ngày 17 tháng 11 năm 2021, Louis cũng đã bị bắt. Anh ta ngay lập tức bị đưa đến văn phòng công tố và bị buộc tội có hành vi xấu với Melissa trong nhiều năm. Sau phiên điều trần sơ bộ vào ngày hôm sau, thẩm phán ra lệnh giam giữ Louis tại một nhà tù ở La Sirena. Cuối cùng, vào ngày 29 tháng 11 năm 2021, cơ quan công tố đã chính thức đệ đơn tố cáo Mirta, khép lại một phần của chuỗi sự kiện đầy đau thương và phẫn nộ trong vụ án này. Gần một năm sau vụ án,
Ngày 23 tháng 9 năm 2022, một phiên điều trần quan trọng được tổ chức nhằm tổng kết cuộc điều tra. Khi đó, cả bên công tố lẫn luật sư bào chữa đều đưa ra nhiều lập luận, cùng lời khai của các nhân chứng quan trọng để làm sáng tỏ vụ việc. Đặc biệt, điều gây phẫn nộ hơn cả, những người cùng phòng giam với Mia đã cung cấp những thông tin gây chú ý. Đó là tất cả họ đều khẳng định rằng Mia chưa bao giờ tỏ ra hối hận hay đau khổ về hành vi tàn nhẫn mà cô ta đã đối xử với chính con gái mình. Các chuyên gia tâm lý cũng đưa ra các phân tích và đánh giá về tâm lý của Mia, miêu tả cô ta là một người thiếu thốn hoàn toàn sự đồng cảm. Dù vậy, họ cũng khẳng định rằng Mia hoàn toàn nhận thức rõ ràng về tính chất phạm pháp của hành vi mình gây ra. Ngay từ đầu, cô ta đã có những nỗ lực nhằm đánh lạc hướng nghi ngờ bản thân để che giấu tội ác. Các chuyên gia kết luận rằng, dù có lúc Mia có biểu hiện mất kết nối với thực tế, nhưng cô ta vẫn tỉnh táo khi thực hiện hành vi phạm tội và che giấu tội ác. Ngày 21 tháng 1 năm 2023, ngay trước khi phiên tòa xét xử chính thức bắt đầu, Mia bất ngờ được đưa vào bệnh viện thành phố do sức khỏe suy giảm nghiêm trọng. Việc này nhanh chóng trở thành chủ đề bàn tán trên mạng xã hội khi những bức ảnh chụp cô ta tại bệnh viện bị rò rỉ. Vụ việc làm dấy lên sự chỉ trích từ phía luật sư của Mia cho rằng chính quyền đã không đảm bảo đủ an ninh an toàn cho thân chủ của mình, khiến cô ta có thể bị đe dọa bởi những người dân có ý định trả thù. Tuy nhiên, chỉ 3 ngày sau khi ca phẫu thuật thành công, Mia đã bị đưa trở lại nhà tù. Quyết định này dựa trên mức độ nghiêm trọng của tội ác mà cô ta đã gây ra, đặc biệt khi nạn nhân là một đứa trẻ chưa thành niên. Để đảm bảo an toàn và tránh gây thêm bức xúc trong dư luận, phiên tòa tiếp theo sẽ được quyết định tổ chức mà không có sự tham dự của giới truyền thông. Về phần Louis, trong phiên xét xử sơ bộ, luật sư bào chữa của anh ta đã nhấn mạnh rằng không tìm thấy bất kỳ dấu vết DNA nào của Louis trên cơ thể nạn nhân. Lập luận này được đưa ra nhằm bảo vệ thân chủ trước những cáo buộc liên quan, nhưng nó vẫn chưa đủ để xóa bỏ mọi nghi ngờ về vai trò của anh ta trong vụ án. Trong nỗ lực bảo vệ thân chủ, luật sư của Louis đã cố gắng bác bỏ các cáo buộc của công tố viên. Nhờ lập luận thuyết phục, anh ta đã đạt được thành công một phần khi thẩm phán cho rằng bằng chứng chống lại Louis là chưa đủ thuyết phục. Kết quả là Louis chỉ bị quản thúc tại gia, đồng thời bị cấm rời khỏi đất nước trong thời gian cuộc điều tra vẫn đang triển khai. Ngược lại, các luật sư của Mia không đạt được kết quả tương tự. Mặc dù đã nỗ lực, tòa án vẫn quyết định rằng Mia sẽ tiếp tục bị giam giữ cho đến khi có phán quyết cuối cùng. Giai đoạn đầu tiên của phiên tòa xét xử vụ án Melissa Chavez được tổ chức tại Tòa án Bảo lãnh ở thành phố Coquimbo vào cuối tháng 4 năm 2023. Trong phiên tòa, bên công tố đã trình bày chi tiết toàn bộ chuỗi sự kiện dẫn đến sự ra đi của Melissa. Họ tiếp tục khẳng định rằng tất cả bằng chứng thu thập được đều chỉ rõ Mia chính là thủ phạm. Theo họ, động cơ của hành động tàn ác này xuất phát từ lòng ghen tuông bệnh hoạn khi cô ta coi con gái mình là đối thủ. Đến ngày 17 tháng 5 năm 2023, Tòa Bảo lãnh La Serena đưa ra phán quyết nhất trí, khẳng định các bị cáo phạm tất cả các tội danh bị cáo buộc. Bên công tố sau đó đã gửi lời cảm ơn đến cộng đồng dân sự và các đồng nghiệp, đặc biệt là các chuyên gia pháp y tại phòng thí nghiệm Santiago vì sự hỗ trợ quan trọng trong cuộc điều tra. Ngày 27 tháng 5 năm 2023, tòa án chính thức tuyên án Mia Adels 33 năm tù, trong đó có 18 năm cho tội gây án mạng và 15 năm cho tội đốt phá. Luis Santana bị kết án 10 năm tù vì tội tấn công và lợi dụng thường xuyên đối với Melissa Chavez. Cả hai bị cấm tham gia bất kỳ hoạt động nào liên quan đến trẻ vị thành niên trong tương lai. Dù những bản án này không thể mang Melissa trở lại, nhưng vẫn phần nào mang lại sự an ủi cho những người dân đất nước Chile. Nhiều người cảm thấy hài lòng khi công lý đã được thực thi, thể hiện tính hiệu quả và sự công bằng trong hệ thống pháp luật. 4. Thảm sát gia đình G vì anh rể định giở trò với em vợ. Vào một đêm tháng 9 năm 2009, trong căn nhà nhỏ ấm cúng ở khu Bison, tiểu bang Illinois, Hoa Kỳ, một gia đình 6 người từ từ chìm vào giấc ngủ sau một ngày làm việc mệt nhọc. Đối với họ, đó chỉ là một buổi tối bình yên như bao ngày khác. Những đứa trẻ được đưa vào giường, những lời chúc ngủ ngon vang lên đầy yêu thương, và mọi người yên tâm đón chờ một ngày mới.
Thế nhưng, không một ai trong gia đình biết rằng bình minh sẽ không bao giờ đến nữa, bởi một kẻ mang ý đồ đen tối đã lẻn vào nhà trong màn đêm tĩnh mịch. Những gì xảy ra sau đó là một vụ thảm án tàn bạo khiến cả khu vực rúng động, được gọi bằng cái tên vụ thảm sát ở Bison. Thảm kịch này kinh hoàng đến mức ngay cả những điều tra viên dày dặn kinh nghiệm cũng phải sửng sốt trước cảnh tượng mà họ chứng kiến. Câu chuyện xảy ra tại khu dân cư Bison, thị trấn Oran, quận Logan, nép mình giữa trung tâm của tiểu bang Illinois. Bison chỉ có khoảng 200 cư dân, khiến nơi đây giống như một vùng quê yên tĩnh bị lãng quên, bao quanh bởi đất nông nghiệp và những ngọn đồi thoai thoải. Và trung tâm câu chuyện của chúng ta là hai gia đình, nhà Tree và nhà Constant. Cả hai đều coi Bison là quê hương của họ vào cuối những năm 1990. Trước tiên, hãy cùng tìm hiểu về Rick Tree. Ông được biết đến với tinh thần làm việc chăm chỉ và thái độ không bao giờ bỏ cuộc. Thời gian đầu sự nghiệp, ông làm việc cho công ty xây dựng của cha dượng ở Lincoln, Illinois. Đây là thị trấn gần nhất có đầy đủ các tiện nghi thiết yếu như trường học, siêu thị, nhà hàng và thậm chí cả một sân bay nhỏ. Đó là nơi mà người dân từ các thị trấn nhỏ hơn thường đến khi họ cần giải quyết công việc. Cha dượng của Rick là cụ ông Perch và mẹ của ông cụ, bà Trudy, cũng sống ở Lincoln. Trong nhiều năm, Rick đã làm việc vất vả, nhận các công việc xây dựng ở bất cứ nơi nào có thể. Ông tiết kiệm từng đồng để gây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho bản thân và con gái, Nicole Tree. Sự cống hiến của Rick cuối cùng cũng được đền đáp khi ông mua được một mảnh đất ở ngoại ô Bison. Sau đó, thay vì tiếp tục làm việc cho công ty của cha dượng, ông đã thành lập công ty riêng của mình, đặt tên là Tree Construction. Ông mua được một ngôi nhà kiểu nông trại với gara 2 ô tô tách biệt, một hồ bơi trên mặt đất và nhiều đất nông nghiệp để nuôi gà, cũng như các loài động vật khác. Việc sở hữu một doanh nghiệp đi kèm với nhiều chi phí phát sinh. Vì vậy, Rick quyết định cho thuê một phòng trong căn nhà của mình. Đó là lúc Ruth Constant bước vào cuộc đời ông. Bà chuyển đến sống cùng nhà Tree với hai đứa con nhỏ của mình là Justina, 3 tuổi, và Dylan Constant, 1 tuổi. Ban đầu, Ruth là người thuê nhà của Rick, nhưng không lâu sau đó, tình yêu đã nảy nở giữa họ. Ruth là một người phụ nữ ấm áp, bà có tính cách hướng ngoại và khiếu hài hước. Dường như Rick là người đàn ông hoàn hảo dành cho bà. Khi tình cảm của họ ngày càng bền chặt, Ruth phát hiện ra mình có thai. Năm 1997, họ kết hôn. Khi đó Rick 34 tuổi và Ruth 27 tuổi. Không lâu sau, họ chào đón hai người con chung là Tabitha và Austin. Trong số những đứa trẻ nhà Tree, Dylan có xuất hiện những biểu hiện bất thường. Theo lời kể của người thân, cậu bé rất hiếu động và thường xuyên quậy phá. Giáo viên của cậu cũng thường xuyên gửi về nhà các báo cáo về hành vi không có tính kỷ luật ở trường. Rick cùng Ruth đã rất cố gắng tìm cách giúp đỡ cậu bé. Khi họ đưa Dylan đi kiểm tra, cậu bé bị chẩn đoán mắc chứng rối loạn tăng động giảm chú ý. Mặc dù việc điều trị có giúp ích một chút, nhưng nó không tạo ra sự khác biệt đáng kể. Còn về Nicole, cô con gái riêng của Rick, lúc này Nicole đã tròn 18 tuổi và bắt đầu hẹn hò với Christopher Harris, hay còn gọi là Chris, một chàng trai địa phương 21 tuổi. Mối quan hệ của họ nhanh chóng trở nên nghiêm túc và kết thúc bằng một đám cưới. Sau khi kết hôn, cả hai chuyển đến sống cách nhà Rick chỉ 1 phút di chuyển. Không lâu sau, Nicole có thai. Sự ra đời của cháu gái Alisa Harris khiến Ruth và Rick vô cùng hạnh phúc. Nicole cùng Chris thường xuyên đưa Alisa đến nhà Ruth để bà chăm sóc em bé trong khi họ đi làm. Và vào cuối tháng 7 năm 2009, Nicole và Chris đón đứa con thứ hai của họ. Đối với tất cả những người xung quanh, họ dường như là một gia đình hoàn hảo. Khi em bé tiếp theo chuẩn bị ra đời, cha dượng của Rick, cụ ông Perch và cháu trai Adam đã quyết định trải thảm mới cho nhà Nicole vào tháng 9 năm đó. Ngày hôm sau, Seaton Landstrom, 10 tuổi, chạy đến nhà Tree để khoe chiếc xe đạp mới của mình. Nhưng khi đến hiên nhà, cậu bé sững sờ khi nhìn thấy những vệt đỏ loang lổ khắp hiên nhà và cánh cửa đang hé mở. Lo lắng và sợ hãi, cậu bé chạy đến nhà Nicole
nơi cụ ông Perch đang ở. Ngay khi nghe cậu bé kể lại sự việc, họ lập tức đến nhà Tree. Adam là người đầu tiên đến hiên nhà và nhìn thấy dấu vết máu đỏ, cũng như một con dao ở dưới chân cầu thang. Khi Adam bước vào cửa và bật đèn lên, anh đã chứng kiến một cảnh tượng ám ảnh đến hết đời. Rick nằm trên hành lang, úp mặt xuống vũng nước đỏ dày đặc. Adam không dám tiến thêm bước nào nữa. Anh quay người chạy ra chỗ cụ ông Perch và bảo ông ấy gọi 911. Mặc dù anh không biết phải nói gì với cảnh sát vì anh không tận mắt chứng kiến tất cả. Khi cảnh sát đến, họ bắt gặp một vũng màu đỏ khổng lồ, rộng khoảng 0,6 đến 0,9 mét. Khi họ tiến sâu vào trong nhà, họ thấy đầu của Rick bị vỡ nát hoàn toàn. Cơ thể ông trông như vừa trải qua một cuộc tấn công kinh hoàng. Cảnh tượng khủng khiếp khiến cảnh sát nghi ngờ rằng một khẩu súng ngắn đã được sử dụng. Khi họ đi xuống hành lang, họ nhận thấy các bức tường đều bị hư hại, giống như ai đó đã tác động rất mạnh vào chúng. Sau đó, họ tìm thấy nạn nhân thứ hai là Dylan, đang cuộn tròn trên sàn ngay bên ngoài phòng ngủ chính. Chỉ mặc một chiếc quần đùi, cơ thể cậu bé bị thương nặng và đầu cũng bị vỡ nát như Rick. Những vết dịch đỏ bắn tung tóe khắp nơi, thậm chí cả trên trần nhà, khiến các sĩ quan ngày càng cảm thấy bất an. Khi họ bước vào phòng ngủ chính, Ruth nằm trên sàn nhà trong chiếc váy ngủ. Một nửa hộp sọ của bà cũng bị vỡ, và một lần nữa những vệt đỏ bắn tung tóe khắp các bức tường. Và rồi, cảnh sát bước vào phòng tắm liền kề. Họ tìm thấy Austin, chỉ mặc đồ lót, nằm úp mặt trên sàn gạch đẫm máu. Rõ ràng là gia đình Tree đã không hề nhận thấy có điều gì lạ trước đó. Họ chắc hẳn đã bị tấn công bất ngờ khi đang chuẩn bị đi ngủ vào đêm hôm trước. Với những gì đã thấy, các sĩ quan bắt đầu di chuyển một cách thận trọng trong nhà, vì họ không chắc kẻ thủ ác đã thật sự rời đi hay chưa. Tiếp theo, đội cảnh sát đi xuống hành lang và tiến đến phòng của Justina. Cảnh tượng lúc này còn kinh khủng hơn nhiều so với những gì được tìm thấy lúc ban đầu. Những vũng nước đỏ loang lổ trên mọi bề mặt, thấm vào giường của cô bé. Justina nằm sấp, đầu gục xuống mép giường, vương vãi vài phần bộ não bên dưới. Cô bé đã phải chịu đựng những vết thương tàn khốc nhất trong số các thành viên trong gia đình. Các viên cảnh sát rời khỏi phòng của Justina. Họ kiểm tra một căn phòng liền kề và những tưởng sẽ không thấy thêm nạn nhân nào nữa. Nhưng sau đó, họ phát hiện ra thứ gì đó trong tủ quần áo tối om. Ở đó, họ tìm thấy một bé gái 3 tuổi không còn sự sống đang nằm co ro trên sàn nhà. Xung quanh cô bé là vũng nước đỏ, với lớp da bị lột ra phía bên tai phải. Nó đã làm tan nát trái tim của những người có mặt tại hiện trường. Đột nhiên, một hạ sĩ nhận thấy có thứ gì đó động đậy. Hóa ra là một đứa bé. Một nhân viên y tế vội vã chạy đến bế Tabitha lên và chạy ra xe cấp cứu. Chiếc xe lao nhanh về phía bệnh viện gần nhất. Khi đến nơi, họ nhận thấy dấu hiệu sinh tồn của Tabitha rất đáng báo động. Ngay sau đó, chồng của Nicole, Chris, xuất hiện tại nhà Tree. Anh đã được thông báo tin từ nơi làm việc về vụ án kinh hoàng này. Khi anh đến, cảnh sát xác nhận sự thật đau lòng. Cả gia đình đã bị tấn công. Nhưng giữa tất cả sự hỗn loạn và bi kịch, vẫn còn một tia hy vọng. Cảnh sát nói với Chris rằng Tabitha đã sống sót một cách ngoạn mục. Tuy nhiên, kỳ lạ Chris lại cảm thấy lo lắng khi biết Tabitha còn sống. Không suy nghĩ gì thêm, Chris nhảy lên xe tải của mình và lái xe đến trung tâm chấn thương, nơi Tabitha được đưa đi cấp cứu. Sau khi tiếp tục khám xét hiện trường, các nhà điều tra tìm thấy một dấu tay dính vết đỏ trên bồn rửa mặt ở phòng tắm mà Austin bị ra tay. Ngoài ra còn có một dấu giày mới ở bên ngoài, được cho là khớp với đôi giày tennis của hãng K-Swiss. Trước chứng cứ này, các sĩ quan đã rà soát khu phố xung quanh và theo dõi các tin báo. Một người hàng xóm cho biết đã nhìn thấy một chiếc xe bán tải màu bạc đi ngang qua vào khoảng thời gian xảy ra vụ án. Đặc biệt, nó có ống xả nhô lên từ thùng xe phía sau cabin. Ngoài manh mối này, cảnh sát không tìm thấy thêm điều gì khác. Bác sĩ John Ranston, một nhà nghiên cứu bệnh học pháp y, đã thực hiện các cuộc khám nghiệm vào ngày đêm hôm đó. Ông đã chụp từng cm trên cơ thể các nạn nhân. Thế nhưng các vết thương nhiều đến nỗi khó có thể thấy được hết. Chỉ có một điều rõ ràng là họ đã bị tấn công vô cùng tàn bạo
và không phải bằng súng. Ban đầu, vụ thảm án được cho là do súng ngắn gây ra. Nhưng hóa ra, các thành viên của gia đình Tree đều bị tác động vật lý đến khi lìa đời. Họ đã phải chịu đựng sự tương tác cho đến khi không thể chống trả. Bắt đầu từ Richie, ông có 39 vết thương do va đập, 13 trong số đó là ở đầu. Vợ ông, bà Ruth, bị 28 vết thương khắp cơ thể, hộp sọ của bà bị vỡ vụn. Austin, cậu con trai 11 tuổi của họ, bị vỡ hộp sọ và bị tương tác ít nhất 21 lần. Các dấu hiệu cho thấy cậu bé đã bị đẩy vào các vật cứng và ai đó đã dẫm lên chân cậu. Dylan, 14 tuổi, có hơn 100 vết thương và bị tác động ít nhất 52 lần. Justina, 16 tuổi, có ít nhất 15 vết thương có thể nhận dạng và phần đỉnh hộp sọ của cô bé đã bị mất. Trong khi đó, Tabitha đang trong cuộc chiến giành giật sự sống. Các bác sĩ chẩn đoán cô bé bị đa chấn thương sọ não và phù não nghiêm trọng. Thật khó khăn cho cô bé vì không thể nói hoặc nhìn thấy vì khuôn mặt bị sưng phù. Nhưng vẫn còn một tia hy vọng nhỏ nhoi khi cô bé vẫn có thể cử động cánh tay, cho thấy cô bé vẫn còn chút sức lực. Để giúp cô bé phục hồi, các bác sĩ đã đưa ra quyết định khó khăn là loại bỏ một vài mảnh nhỏ trên hộp sọ của cô bé. Họ hy vọng điều này sẽ giảm bớt áp lực từ chỗ sưng và giúp não của cô bé lành lại đúng cách. Đó là một trường hợp khó khăn, nhưng đội ngũ y tế đã làm mọi thứ có thể để cứu cô bé. Nicole luôn ở bên cạnh Tabitha trong suốt quá trình phục hồi của cô bé tại bệnh viện. Khi đó, bầu không khí căng thẳng bao trùm các sĩ quan cảnh sát khi đứng canh gác phía sau giường bệnh của cô bé. Họ biết Tabitha là người duy nhất sống sót sau vụ việc kinh hoàng, và họ lo ngại rằng nghi phạm có thể cố gắng thủ tiêu cô bé. Điều này càng khiến các nhà chức trách phải theo dõi và bảo vệ nạn nhân sát sao hơn. Ngoài ra, Nicole đã cố gắng hết sức để giúp đỡ các nhà chức trách, chia sẻ tất cả những gì cô có thể biết. Mặt khác, Chris lại là nguồn động viên lớn cho Nicole trong khoảng thời gian vô cùng khó khăn này. Anh dành hàng giờ đồng hồ với cô, cố gắng an ủi và giúp đỡ cô vượt qua sự hỗn loạn xung quanh họ. Tuy nhiên, sự thật là mối quan hệ giữa Chris và Nicole không hề êm xuôi như vẫn tưởng. Họ đã gặp nhiều sóng gió trong thời gian bên nhau. Họ đã chia tay nhiều lần và sau đó cố gắng hàn gắn mọi thứ vào đầu năm 2009. Nhiều ngày trôi qua sau ngày định mệnh đó và cảnh sát dần rơi vào bế tắc. Mặc dù đã theo dõi mọi manh mối có thể, như chi tiết về chiếc xe khả nghi và dấu giày mới, họ vẫn chưa xác định được bất kỳ nghi phạm chính thức nào. Gia đình Tree không có kẻ thù nào nếu dựa trên lời khai của mọi người xung quanh. Trên thực tế, họ rất được yêu mến trong khu phố, được biết đến với sự hào phóng và tử tế. Nhiều hàng xóm có thể chứng thực cho bản chất tốt đẹp của họ, vẽ nên bức tranh về một gia đình vừa giàu có, vừa yêu thương nhau. Mặt khác, sau khi vụ việc kinh hoàng xảy ra, cảnh sát đã thực hiện các biện pháp phòng ngừa và khuyến khích mọi người trong khu phố bảo vệ nhà cửa và đề cao cảnh giác. Các biện pháp thiết thực vào ban đêm như khóa cửa, chú ý lịch trình của con cái và để ý đến hàng xóm đều được thực hiện nghiêm ngặt. Vào ngày 28 tháng 9 năm 2009, đám tang của gia đình Tree diễn ra trong đau thương. Nhưng giữa tất cả nỗi đau buồn, Tabitha vẫn đang chiến đấu giành lại cuộc sống của mình trong bệnh viện. Cư dân của khu phố vẫn phảng phất nỗi sợ hãi dai dẳng vì họ biết kẻ thù ác vẫn còn ở đâu đó ngoài kia. Không ai biết liệu hắn có tấn công gia đình nào khác nữa hay không. Ngay sau đó, một bước ngoặt của vụ án đã xuất hiện ngay tại bệnh viện mà Tabitha đang điều trị. Một sĩ quan, sau khi kết thúc ca trực canh gác Tabitha, đã đi chung thang máy với Chris Harris. Chàng con rể có hiếu này vừa rời khỏi phòng bệnh của Tabitha. Vị sĩ quan tình cờ liếc xuống và nhận thấy đôi giày của Chris là đôi giày thể thao K-Swiss, với gai giày giống hệt dấu giày được tìm thấy bên ngoài hiện trường vụ án. Vị sĩ quan nhanh chóng thông báo cho các thám tử và Chris bị triệu tập để thẩm vấn ngay lập tức. Họ đã so sánh gai giày của anh ta với dấu giày được tìm thấy tại hiện trường, nhưng có một chút khác biệt. Đôi giày lớn hơn nửa cỡ. Tuy không khớp với bằng chứng đã có, các thám tử vẫn cảm thấy có điều gì đó không ổn. Vì vậy, họ không dừng lại mà âm thầm thu thập dấu vân tay của Chris. Sau đó,
Họ gửi chúng đến phòng thí nghiệm tội phạm để phân tích thêm. Để chứng minh sự vô tội của mình, anh trai của anh ta, Jason Harris, đã đứng ra bảo vệ em trai mình, cung cấp bằng chứng ngoại phạm và tuyên bố rằng họ đã ở cùng nhau toàn bộ thời gian xảy ra án mạng. Không chỉ vậy, Nicole còn tỏ ra vô cùng tức giận trước việc Chris bị điều tra và nghi ngờ. Cô đã lên trang MySpace của mình để bảo vệ anh ta, viết một bài đăng đầy cảm xúc, mặc dù đầy lỗi chính tả. Toàn bộ câu chuyện này thật lộn xộn và quá bất công. Không chỉ các con tôi mất đi 5 người thân trong gia đình, mà giờ đây cha của chúng còn bị gài bẫy và bắt đi. Điều này quá sức chịu đựng. Nicole tiếp tục đưa ra bằng chứng chắc chắn rằng cả 6 nạn nhân đã chiến đấu cho mạng sống của họ, và Chris thậm chí không có một vết xước nào trên người. Cô ấy chia sẻ thêm rằng anh ấy đã ở bên chúng tôi trong mọi việc, và giờ họ cũng đã bắt anh ấy đi. Nicole không phải là người duy nhất đứng lên bảo vệ Chris. Mẹ kế của anh ta, bà Debbie Harris, cũng lên tiếng với truyền thông, nói rằng gia đình họ tin vào sự vô tội của anh ta. Cha của Chris, ông S, đã khóc trong cuộc điện thoại với Chris từ nhà giam. Theo bà Debbie, Chris đã bị sốc trước vụ bắt giữ và lo sợ cho sự an toàn của gia đình mình. Anh ta còn nói với cha mình, con sợ vì con biết những kẻ sát nhân vẫn còn ngoài kia. Sau đó, Chris thề rằng anh ta không gây ra vụ án mạng kinh hoàng này. Khi cảnh sát bắt giữ Chris, họ đã kiểm tra toàn bộ mọi ngóc ngách trên người anh ta. Đúng là anh ta không có bất kỳ vết thương nào. Tuy nhiên, họ nhận thấy một vết phồng rộp lớn ở lòng bàn tay của anh ta. Trùng hợp thay, một chiếc xà beng sau đó đã được tìm thấy gần một con lạch cạnh nhà của Jason, nơi các nhà điều tra vẫn đang tìm kiếm manh mối. Vào ngày 2 tháng 10, khi thu giữ chiếc xe tải của Chris, các điều tra viên đã phát hiện ra nó thuộc về Jennifer Ernest, là bạn gái và là mẹ của những đứa con của Jason. Cả Jennifer và mẹ cô, bà Sarah Duncan, đều đã cung cấp bằng chứng ngoại phạm cho Chris và Jason vào đêm xảy ra vụ án. Nhưng thật đáng ngờ, khi cuộc điều tra thực sự được tiến hành, những bằng chứng ngoại phạm đó đã bị chứng minh là sai sự thật. Cảnh sát đã có thể bác bỏ bằng chứng ngoại phạm một phần vì dấu vân tay của Chris đã được tìm thấy tại hiện trường. Ngoài ra, một người phụ nữ tên là Lori Cole, nhân viên bảo vệ vũ trang, đã đứng ra làm chứng. Cô ấy tuyên bố rằng vào đêm xảy ra vụ án, khoảng 11 giờ 35 phút tối, Chris và anh trai Jason đã gõ cửa nhà cô ấy, hỏi xem cô có muốn tiệc tùng không. Lori nhớ lại rằng cô ấy đã nói với Chris là mình không hứng thú và cần ngủ để đi làm. Trong lúc đó, cô ấy vô tình thấy một chiếc xe bán tải Ford Ranger đậu bên ngoài, giống chiếc xe mà Chris và Jason đã đi trước đó. Mặc dù đã yêu cầu họ rời đi, nhưng thái độ của họ khiến cô cảm thấy bất an, vì có vẻ như họ đã tiệc tùng từ trước và không muốn kết thúc cuộc vui. Một người phụ nữ khác có tên là Christy Moore đã xuất hiện trong quá trình điều tra. Cô khai với các điều tra viên rằng cô và Chris từng là người yêu, nhưng mối quan hệ của họ lúc hợp lúc tan. Cô biết rằng Chris đã gọi cho cô vào tối Chủ nhật hôm đó, nhưng cô đang bận chăm sóc con cái nên không thể gặp anh ta. Christy nói rằng cô biết Chris liên hệ với cô chỉ để gạ gẫm cô lên giường. Thế nhưng, sáng ngày hôm sau, cô đồng ý gặp anh ta sau khi các con đi học. Chris đến nhà Christy ở Clinton, chỉ cách Bison 15 phút lái xe. Khoảng 12 giờ sau vụ án mạng, họ đã ngủ với nhau. Christy cho biết Chris cư xử hoàn toàn bình thường. Sau đó, Christy thậm chí còn chụp ảnh tự sướng của hai người trên giường. Trong ảnh, họ hôn nhau và trao nhau những ánh mắt tán tỉnh. Chris còn mỉm cười trong một số bức ảnh. Christy nói với các nhà điều tra rằng anh ta không có vết thương hay dấu vết nào trên cơ thể và không có gì bất thường ở anh ta, ngoại trừ việc cô đã không gặp anh ta trong 2 tháng qua. Lý do cho sự vắng mặt đó có thể là do anh ta vừa có con với Nicole 2 tháng trước đó. Kể từ khi bị cáo buộc, Chris vẫn khẳng định mình vô tội, phủ nhận mọi liên quan đến vụ án. Khi bị đối chất với bằng chứng dấu vân tay, anh ta đã sử dụng quyền im lặng và thuê luật sư. Có vẻ như Chris bằng lòng để quá trình pháp lý diễn ra. Thế nhưng, mọi thứ đã thay đổi đột ngột khi áp lực bắt đầu đè nặng lên Jason. Ban đầu anh ta bị buộc tội cản trở công lý,
Nhưng sau đó, cáo buộc đối với Jason sớm được nâng cấp thành 5 tội danh gây án mạng cấp độ 1 và 1 tội danh cố ý gây mạnh. Những tội danh này giống như cáo buộc đối với Chris. Jason giờ phải đối mặt với khả năng tù chung thân, đã phải đưa ra lựa chọn giữa việc giữ im lặng và bảo vệ Chris hoặc nói ra sự thật để tự cứu lấy bản thân. Bản năng sinh tồn trỗi dậy và Jason bắt đầu khai báo. Theo Jason, đêm hôm đó của cả hai bắt đầu bằng bột trắng và rượu. Anh ta và Chris đã đi tiệc tùng thâu đêm, uống rượu và dùng chất cấm. Cuối cùng, họ quyết định cần có phụ nữ để tiếp tục cuộc vui. Đầu tiên, họ cố gắng liên lạc với một số bạn gái cũ, nhưng cả hai đều từ chối. Đáng lẽ đó nên là kết thúc của đêm hôm ấy. Nhưng dưới ảnh hưởng của chất cấm và ham muốn thể xác tăng cao của Chris, hai anh em tiếp tục tìm kiếm bạn tình. Điều này đã dẫn họ đến nhà của gia đình Tree. Jason kể lại rằng, đầu tiên họ đã cố gắng đến thăm Lori Coles, người bảo vệ an ninh có vũ trang sống gần đó. Jason đợi trong xe tải, trong khi Chris đến gõ cửa nhà Lori, nhưng cô ấy đã từ chối anh ta. Những gì xảy ra tiếp theo là lúc câu chuyện của Jason trở nên mâu thuẫn. Anh ta đã đưa ra 13 phiên bản khác nhau về các sự kiện. Nhưng có một điều không thay đổi, đó là anh ta khẳng định Chris đã ra tay với gia đình Tree. Jason cáo buộc rằng chính Chris là người nảy ra ý tưởng đến nhà Tree với ý định giở trò với Justina Tree, cô con gái 16 tuổi của gia đình và là em vợ anh ta. Chris đã tự thuyết phục bản thân rằng Justina có ý tán tỉnh anh ta từ trước. Phía cảnh sát có chứng minh đó là sự đồng thuận hay không vẫn chưa rõ ràng. Nhưng Jason nói rằng Chris tin rằng Justina thích anh ta. Sau đó Jason khai báo anh ta đã ở trong xe tải trong khi Chris đến gần ngôi nhà. Trong một số phiên bản của câu chuyện, Chris đã mang theo một cây xà beng. Trong những phiên bản khác, anh ta đến cửa mà không có nó. Trong một lời khai nữa, Richie, cha vợ của Chris, đã ra mở cửa. Và sau một cuộc trò chuyện ngắn, mọi thứ leo thang, dẫn đến việc Chris lấy cây xà beng từ xe tải. Jason nói rằng sau đó anh ta nghe thấy tiếng la hét và tiếng động mạnh phát ra từ bên trong ngôi nhà, khởi đầu kinh hoàng cho những gì sẽ biến thành một vụ thảm án tàn khốc. Jason nói rằng anh ta đã ở trong xe bán tải suốt thời gian đó, chỉ nghe thấy sự hỗn loạn bên trong ngôi nhà. Anh ta nghe thấy tiếng động lớn và tiếng la hét, thậm chí còn nhìn thấy Dylan nhảy ra khỏi cửa sổ từ phòng ngủ. Dylan chạy đến cửa trước, rồi lại quay trở lại vào trong. Điều tiếp theo Jason biết là Dylan lao ra khỏi nhà với nhiều vết đỏ trên cơ thể, còn Chris ở ngay phía sau cậu bé. Jason đã chứng kiến Chris tác động lên Dylan 5 hoặc 6 lần bằng xà beng trước khi quay trở vào nhà. Thật kỳ diệu, Dylan đã đứng dậy và lao vào nhà một lần nữa. Vài phút sau, Chris bước ra và nhảy lên xe bán tải. Khi họ lái xe xuống con đường đất, anh ta ném giày và xà beng ra khỏi cửa sổ, như thể đó chẳng có gì to tát. Điều quan trọng cần lưu ý là ngay trước một tuần vụ việc xảy ra, đã có một đơn khiếu nại về hành vi tấn công và cưỡng ép đối với Christopher Harris có liên quan đến Justina. Nhưng đơn khiếu nại này đã bị hủy bỏ. Jason cho rằng Chris đã có ý định đến nhà Tree vì động cơ ham muốn. Nhưng cuối cùng, điều đó đã không xảy ra. Các nhà điều tra lần theo con đường trong lời khai của Jason. Họ thực sự tìm thấy đôi giày K-Swiss và xà beng bị vứt xuống mương bên đường. Các xét nghiệm pháp y xác nhận rằng DNA được tìm thấy trên những vật dụng này trùng khớp với cả Chris và các nạn nhân của gia đình Tree. Vào ngày 31 tháng 5 năm 2013, bên công tố đã khởi tố Christopher Harris phạm tội gây án mạng cho gia đình Tree. Phiên tòa tuyên án diễn ra vào ngày 19 tháng 7 năm 2013. Hung thủ nhận 5 án chung thân liên tiếp. Ngoài ra, anh ta còn bị kết án 30 năm tù vì tội cố ý ra tay với Tabitha, 30 năm tù vì tội đột nhập và 20 năm tù vì tội cướp tài sản. Nhóm luật sư bào chữa của Christopher Harris đã cố gắng lập luận rằng anh ta đã bị Dylan bắt gặp trong lúc gây án và các hành động sau đó chỉ để tự vệ vì hoảng loạn. Tuy nhiên, lập luận này nhanh chóng bị bác bỏ. Năm 2013, ngay trước khi tuyên án, Christopher
và nhóm pháp lý của anh ta đã tìm cách xét xử lại, nhưng yêu cầu của họ đã bị từ chối. Sau đó, vào năm 2019, họ đã đệ đơn kháng cáo lên Tòa Phúc thẩm Illinois, quận 4, nhưng cũng bị bác bỏ. Nếu bạn nghĩ rằng câu chuyện kết thúc ở đây thì chưa hẳn. Một người bạn tù cũ của Chris đã đứng ra, chia sẻ rằng Chris đã tâm sự với anh về những gì xảy ra trong đêm khủng khiếp đó. Người bạn tù này tiết lộ một câu chuyện thậm chí còn đen tối hơn những gì mà Jason đã chia sẻ. Theo anh ta, khi Chris đến nhà Tree, ông Rick đã ra mở cửa. Một cuộc tranh cãi nổ ra. Nó nhanh chóng leo thang khi Chris tác động trà vợ bằng xà beng. Bà Ruth nghe thấy tiếng ồn ào nên chạy đến xem có chuyện gì. Ngay khi bà bước vào phòng, Chris đã trút cơn thịnh nộ lên bà. Giữa lúc hỗn loạn, Dylan đã chộp lấy một con dao làm bếp để cố gắng bảo vệ mẹ mình. Nhưng Dylan không phải đối thủ ngang sức với Chris. Chính trong khoảnh khắc căng thẳng này, Jason đã nhìn thấy Dylan lao qua cửa sổ lần đầu tiên. Trong một diễn biến rùng rợn khác, người bạn tù nói rằng Chris không hề hối hận về hành động của mình. Trên thực tế, anh ta tuyên bố rằng điều hối tiếc duy nhất của anh ta là đã không thiêu rụi ngôi nhà vào đêm hôm đó. Chris cho rằng nếu anh ta làm vậy, sẽ không ai biết anh ta là kẻ gây ra sự việc này. Còn Nicole, với tất cả bằng chứng chống lại Chris, cô đã chuyển từ bảo vệ sang nguyền rủa anh ta. Ngoài ra, trong phiên tòa tuyên án, Tabitha cũng đã đưa ra một lời tâm sự đầy xúc động. Cô bé nói, cháu mới 7 tuổi và điều đó vẫn khiến trái tim cháu tàn nát. Cháu ước gì chú ta biến đi để anh trai, chị gái, mẹ và cha của cháu còn sống. Chú không được lén lút tấn công người khác như vậy. Chú phải nói lời xin lỗi. Chú có biết điều đó đã làm tan nát trái tim cháu đến mức nào không? Về phần Jason, anh ta bị kết án 10 năm tù vì bao che cho Chris, với thời gian đã thụ án được tính vào. Quyết định này gây ra tranh cãi. Nhiều người đặt câu hỏi liệu có công bằng cho một người đã làm ngơ trước những hành vi man dợ như vậy hay không. Đã có nhiều lần trong đêm đó, Jason có thể can thiệp để giúp đỡ. Anh ta nghe thấy Dylan kêu cứu, cầu xin anh ta can thiệp, nhưng anh ta đã không hành động. Tuy nhiên, phần nào đó, những lời khai của Jason đã giúp cảnh sát tìm lại công lý cho gia đình Tree. Sau phiên tòa, bạn gái của Jason, Jennifer, cùng mẹ cô phải đối mặt với án treo và tiền phạt vì tội che giấu bằng chứng. Trong khi đó, bé Tabitha được các cảnh sát bang bảo vệ trong thời gian nằm viện. Cô bé đã có một mối quan hệ đặc biệt với những viên cảnh sát mẫu mực. Họ bầu bạn với cô bé, đọc truyện và chơi trò chơi, dành cho cô bé tình yêu thương và sự chăm sóc mà cô bé cần. Họ thậm chí còn tổ chức tiệc sinh nhật cho cô bé. Mặc dù phải trải qua nhiều cuộc phẫu thuật, Tabitha vẫn phục hồi một cách đáng kinh ngạc. May mắn thay, những chấn thương ở đầu mà cô bé phải chịu đựng đã khiến cô bé quên đi phần nào những hình ảnh kinh hoàng đêm hôm đó. Tabitha đã có một thời gian sống trong trại trẻ mồ côi. Sau đó, cô bé trở về mái ấm của chị gái Nicole. Trước sự mất mát bi thảm này, khu phố vô cùng tiếc thương và dành riêng một sân chơi để tưởng nhớ Austin, Dylan và Justina. Vào năm 2014, chương trình When Murder Comes to Town được phát sóng với nội dung về vụ án gia đình Tree. Mặc dù đã phỏng vấn nhiều cư dân và cảnh sát liên quan, chương trình này lại dựa vào lời kể của bên bào chữa cho Chris. Đồng thời họ cho rằng Dylan là một cậu bé nhiều rắc rối và có khả năng có các hành vi hung bạo. Nhất là khi Dylan từng bị chẩn đoán là mắc chứng rối loạn tăng động giảm chú ý. Cách miêu tả này đã gây ra sự phẫn nộ cho những người làm việc trực tiếp trong vụ án đó. Các sĩ quan đã viết một bức thư ngỏ đặt câu hỏi về tính chính xác của chương trình, đặc biệt là cách miêu tả cậu bé Dylan. Họ nhấn mạnh sự anh hùng của cậu bé, nói rằng cậu không chỉ là nạn nhân mà còn là một thiếu niên dũng cảm, đã cố gắng bảo vệ gia đình mình. 5. Vụ án con gái nuôi Sabrina Zunick mập mờ với cha, đâm mẹ 178 nhát. Câu chuyện hôm nay kể về bi kịch của một gia đình khi người con gái nuôi ra tay hãm hại mẹ nuôi của mình. Ngay từ đầu, đây tưởng chừng là một vụ án đơn giản, vì thủ phạm đã ngay lập tức bị bắt
khi đang tấn công nạn nhân vào ngày 16 tháng 11 năm 2012. Thế nhưng, câu chuyện còn nhiều điều hơn thế. Từ một tuổi thơ đầy sóng gió, đến cuộc sống tại một con phố ngoại ô yên tĩnh cùng cha mẹ nuôi, và rồi lại bị chôn vùi trong một nơi tù tội. Thủ phạm với quá khứ bất hảo, thực chất đã bị thao túng nặng nề. Vậy ai mới thực sự là người phải chịu trách nhiệm cho sự ra đi oan khuất của nạn nhân? Hãy cùng tìm hiểu câu chuyện về vụ án của Sabrina Zunick. Thủ phạm của vụ án này là Sabrina Zunick, sinh ngày 27 tháng 10 năm 1994 tại thành phố Cleveland, tiểu bang Ohio, Hoa Kỳ. Cha mẹ cô là Mark Zunick, 35 tuổi, và Susan Edwards, 40 tuổi, đều đến từ Ohio. Đáng chú ý là cả hai người họ đều có tiền án tiền sự dày đặc. Năm 1984, Susan ngồi tù 6 tháng sau khi nhận tội trộm cắp tài sản lớn. 6 năm sau, bà ta bị phát hiện đã buôn chất cấm cho một nhóm trẻ thiếu niên ở Cleveland. Tuy nhiên, việc tuyên án đối với tội này đã bị trì hoãn vào thời điểm đó. Susan đang chuẩn bị sinh một đứa con khác. Sau đó, bà ta tiếp tục bị buộc tội cản trở công lý. Cha của Sabrina, ông Mark, cũng có một loạt cáo trạng hình sự. Trước khi Sabrina chào đời, ông ta đã bị bắt nhiều lần vì tội gây rối trật tự và lái xe khi say rượu. Khi Sabrina được 16 tháng tuổi, ông ta bị bắt vì tội bạo hành trong gia đình. Từ năm 3 tuổi, Sabrina đã được bà nội nuôi dưỡng và chăm nom. Không may, đến năm 4 tuổi, cô được chẩn đoán mắc chứng rối loạn tăng động giảm chú ý. Càng lớn, cô bé càng khó kiểm soát bản thân. Những hành vi bốc đồng thường xuyên khiến cô nảy sinh nhiều xung đột với mọi người xung quanh. Những vụ ẩu đả với bạn học cũng xảy ra từ đó. Vì tính cách hung hăng, đến năm 14 tuổi, Sabrina bị đưa vào trại trẻ mồ côi. Vào ngày 12 tháng 11 năm 2012, Sabrina được gia đình Knuffel nhận nuôi. Họ sống ở vùng ngoại ô yên tĩnh Willoughby Hills, một thị trấn đẹp như tranh vẽ, ngay ngoại ô thành phố Cleveland. Mẹ nuôi của cô bé, bà Lisa Knuffel, là một phụ nữ nhân hậu, yêu trẻ nhỏ và luôn sẵn lòng giúp đỡ mọi người. Bà làm việc tại phòng dịch vụ xã hội, chuyên hỗ trợ trẻ vị thành niên và gia đình tại quận Cuyahoga, Ohio. Ước mơ của bà là mở một mái ấm cho trẻ em, và Sabrina là một trong những đứa trẻ đầu tiên được bà yêu thương và che chở. Tiếp đến là bố nuôi của Sabrina, ông Kevin Knuffel, là một tài xế lái xe tải. Vào năm 2006, bà Lisa gặp và kết hôn với ông Kevin. Cả hai đều đã từng trải qua một lần đổ vỡ trong hôn nhân. Tính đến thời điểm nhận nuôi Sabrina, gia đình Knuffel đã có 2 người con gái là Megan và Haley. Trong đó, Megan 13 tuổi là con riêng của Lisa với người chồng trước, và Haley 3 tuổi là con chung của Lisa cùng Kevin. Cuộc sống mới cùng gia đình bà Lisa đã mang đến những thay đổi tích cực cho Sabrina. Cô bé bắt đầu chăm chỉ học hành, đạt điểm cao và ấp ủ những dự định cho tương lai. Sabrina tâm sự với cha mẹ nuôi rằng cô muốn trở thành người mẫu và học ngành thẩm mỹ. Ông bà Lisa và Kevin Knuffel rất hài lòng với sự tiến bộ của Sabrina. Mối quan hệ giữa Sabrina và các thành viên trong gia đình cũng rất tốt đẹp, đặc biệt là với Lisa. Họ thân thiết như những người ruột thịt thật sự. Đặc biệt, Sabrina luôn bày tỏ sự ngưỡng mộ và xem Lisa như hình mẫu lý tưởng để mình noi theo. Tuy nhiên, hạnh phúc ngắn chẳng tày gang. Chỉ 6 tháng sau khi về gia đình Knuffel, Sabrina bắt đầu thay đổi. Cô ấy nói với một người bạn rằng Lisa đã khiến cuộc sống của cô trở thành địa ngục, và họ đã có những cuộc cãi vã nảy lửa. Sabrina cho rằng bà Lisa thực chất chỉ quan tâm đến 2 con gái ruột, chứ không hề yêu thương mình. Trong khi đó, mối quan hệ giữa Sabrina và người cha nuôi Kevin ngày càng trở nên thân thiết một cách bất thường. Bạn bè và người thân nhận thấy những biểu hiện lạ, từ lời nói cho đến cử chỉ của họ vượt quá giới hạn thông thường của một cặp cha con nuôi. Vì vậy, một sự chia rẽ dần dần nảy sinh trong gia đình.
Ngày 27 tháng 10 năm 2012, Sabrina tròn 18 tuổi. Theo luật quy định, khi ấy cô phải rời khỏi nhà và sống tự lập. Thế nhưng, Sabrina lại xin phép cha mẹ nuôi cho cô ở thêm một thời gian để hoàn thành chương trình trung học. Mặt khác, trong thời gian dẫn đến ngày bi kịch xảy ra, mối quan hệ của Kevin với vợ ông ta cũng xấu đi. Vào ngày 15 tháng 9, cảnh sát được gọi đến nhà của họ vì một xung đột gia đình. Kevin và Lisa đã cãi nhau khi trao đổi về chuyện của con gái Megan. Trong lúc đó, Lisa đã tố cáo Kevin nắm cổ và đe dọa Megan. Tuy nhiên, phản bác lại lời của vợ, ông ta tuyên bố rằng mình chỉ tóm lấy gáy của Megan để đưa cô bé vào phòng. Đến khi cuộc tranh cãi kết thúc, bà Lisa đã rời khỏi nhà. Thế nhưng, Kevin đã trao đổi với cảnh sát những tình tiết đã diễn ra để dễ dàng sử dụng làm bằng chứng hoàn tất thủ tục ly hôn trong thời gian sắp tới. Và chính lúc này, bi kịch đã ập đến. Tối trước ngày định mệnh đó, bốn mẹ con bà Lisa cùng nhau ở nhà. Sau khi cho con gái Haley đi ngủ, Lisa trở về phòng để nghỉ ngơi. Megan lúc này cũng yên giấc ở phòng riêng và Sabrina thì thức khuya để làm dự án ở trường. Tới nửa đêm, Sabrina cảm thấy mệt mỏi và quyết định đi ngủ. Thế nhưng dù đã cố gắng, cô gái vẫn không thể chìm vào giấc ngủ vì cảm thấy đau đầu. Sabrina định sẽ rời khỏi phòng và xuống phòng ngủ của cha mẹ nuôi để lấy thuốc. Thế nhưng, mọi chuyện không hề đơn giản. Trong đêm tối, không biết suy nghĩ nào đã dẫn dắt cô gái trẻ tiến đến bóng tối. Tới khoảng 1 giờ sáng ngày 16 tháng 11 năm 2012, Sabrina cầm một con dao làm bếp dài khoảng 2,54 cm, lẻn vào phòng ngủ của bà Lisa. Cô đứng nhìn mẹ nuôi ngủ say trong 15 phút, rồi bất ngờ ra tay với bà bằng những nhát dao tàn nhẫn. Cơn đau ập đến, Lisa choàng tỉnh giấc và gào thét kêu cứu. Tiếng hét của bà đã đánh thức Megan. Cô bé vội vàng chạy vào phòng ngủ của mẹ và chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng. Ngay lập tức, dù trong cơn hoảng loạn, cô bé vẫn cố gắng gọi điện cho tổng đài 911 để yêu cầu sự giúp đỡ. Megan run rẩy khai báo với cảnh sát và cầu xin họ nhanh chóng đến cứu mẹ cô bé. Thế nhưng khi cảnh sát đến nơi, mọi chuyện đã quá muộn. Lisa nằm bất động trên vũng đỏ. Con gái Megan hoảng hốt cầm điện thoại, còn Haley đang trốn trong tủ quần áo. Trong khi đó, Sabrina đứng im tại đó, khóc nức nở với con dao trên tay. Trên người cô còn có một số vết thương nhỏ. Lúc này, cô ta dường như đang trong trạng thái hoảng loạn không bình tĩnh, nhưng vẫn làm theo yêu cầu của cảnh sát. Sau đó, Sabrina bị cảnh sát đưa ra ngoài và yêu cầu giơ hai tay lên. Về phần Kevin, ông ta không có nhà vào đêm xảy ra vụ án bởi ông là tài xế xe tải đường dài. Sau khi tin dữ diễn ra, Kevin lập tức được cảnh sát thông báo qua cuộc điện thoại ngắn ngủi. Ngày hôm sau, Kevin đến đồn cảnh sát để đón hai con gái. Tuy nhiên, thái độ bình tĩnh đến lạ thường của ông ta đã khiến các nhân viên cảnh sát nghi ngờ. Họ cho rằng Kevin không thể nào thờ ơ như vậy trước sự ra đi của vợ. Sự việc càng trở nên đáng ngờ hơn khi Kevin đã đến nhà tù, nơi Sabrina đang bị tạm giam và yêu cầu được gặp cô ta. Thế nhưng, Sabrina đã từ chối. Điều này mới khiến ông ta bộc lộ sự tức giận và trở về nhà trong tâm trạng tồi tệ. Ngay sau đó, tin tức về vụ án mạng tàn bạo đã gây chấn động giới truyền thông và dư luận địa phương. Cảnh sát hạt Lake đã xác định nạn nhân bị tấn công tổng cộng 178 nhát dao, bao gồm ở các vị trí như vùng đầu, cổ, thân và tứ chi. Lúc mới bị bắt, Sabrina nói năng lộn xộn và tỏ ra không hợp tác. Điều này gây ảnh hưởng đến quá trình điều tra và luận tội cho phía cảnh sát. Tuy các nhà điều tra đã xác định được hung thủ, nhưng họ vẫn còn nhiều câu hỏi về động cơ gây án. Trong 10 tháng tiếp theo, các thám tử đã nỗ lực hết sức để ghép nối các chi tiết vụ án. Sau thái độ bất thường của Kevin, cảnh sát cũng tập trung vào mối quan hệ giữa ông ta và Sabrina. Trong các cuộc thẩm vấn nhân chứng ban đầu, Sabrina đã thú nhận với một nhân viên xã hội rằng
cô đã cho phép Kevin chụp ảnh không mặc đồ của mình để lấy tiền. Một tuần trước khi vụ án xảy ra, chính Kevin đã liên lạc với nhân viên xã hội này và nói rằng vợ chồng ông ta đang nghĩ đến việc ly hôn. Đặc biệt là ông ta vẫn muốn giành quyền nuôi cô con gái nuôi sau khi cả hai chia tay. Cuối cùng, một người bạn của Sabrina khai báo với cảnh sát rằng vào đầu tháng 10 năm 2012, Kevin đã nhờ cô tìm một sát thủ. Thông tin này khiến cảnh sát tin rằng Kevin cũng có liên quan đến vụ án và có thể đã tham gia vào kế hoạch kết liễu bà Lisa. Bên cạnh đó, các nhà điều tra cũng phát hiện ra rằng Kevin đã mua 2 hợp đồng bảo hiểm nhân thọ cho vợ mình với tổng giá trị $800.000 chỉ vài giờ sau khi nhận được thông báo rằng bà Lisa đã qua đời. Ngoài ra, ông ta đã thực hiện một số lượng lớn giao dịch mua sắm trong những ngày sau khi vụ án mạng xảy ra. Ban đầu, Sabrina phủ nhận sự liên quan của Kevin trong vụ việc này. Tuy nhiên, sau 9 tháng bị giam giữ, vào tháng 8 năm 2013, Sabrina cảm thấy cha nuôi không còn quan tâm đến mình nữa và đồng ý hợp tác với các nhà điều tra. Khi đó, cô ta tiết lộ nguyên nhân dẫn đến hành vi tàn ác kinh hoàng của mình. Sabrina cáo buộc ông Kevin đã lên kế hoạch thủ tiêu bà Lisa từ trước và kể chi tiết về mối quan hệ tình cảm giữa họ. Cô khai rằng động cơ ra tay với mẹ nuôi xuất phát từ tình yêu của cô dành cho Kevin. Cô ta nói rằng bản thân không muốn chia sẻ ông ta với bất kỳ ai khác. Sabrina kể rằng mối quan hệ tình cảm của họ bắt đầu từ tháng 3 năm 2012, khi Kevin trở về nhà trong tình trạng kiệt sức sau nhiều giờ lái xe tải. Ông ta nói với cô rằng chân ông ta bị đau và Sabrina đã đề nghị massage chân cho Kevin. Từ đó, giữa họ nảy nở những xúc cảm sai trái. Sự khao khát ấy ngày càng tăng lên và đến tháng 9 cùng năm, họ đã trở thành bạn tình. Sabrina cũng khai rằng Lisa chưa bao giờ nghi ngờ về mối quan hệ của họ vì họ luôn hành động vô cùng thận trọng. Kevin thường xuyên gửi cho Sabrina rất nhiều tin nhắn, nói rằng ông ta không còn yêu Lisa nữa và muốn bắt đầu một cuộc sống mới với cô ta. Sau đó, ông ta tiết lộ kế hoạch của mình cho Sabrina và hứa hẹn một tương lai tươi sáng cùng nhau với số tiền bảo hiểm có được sau âm mưu hãm hại bà Lisa. Kevin hứa sẽ mua một ngôi nhà và một chiếc xe hơi để cùng chung sống với cô ta. Đồng thời Kevin còn nói rằng Sabrina có thể sẽ thay thế Lisa để làm mẹ các con gái của ông ta. Theo lời Sabrina, cô không muốn tước đi mạng sống của mẹ nuôi và đề nghị Kevin ly hôn. Tuy nhiên, Kevin nói rằng nếu ông ta làm vậy, Lisa sẽ chia cắt ông ta với các con gái. Bên cạnh đó, Kevin cũng nhiều lần nói đùa rằng nếu để Lisa về thế giới bên kia thì sẽ có giá trị hơn Lisa còn sống. Kế hoạch của Kevin dần hình thành và cặp nhân tình quyết định Sabrina sẽ tấn công Lisa bằng dao đến khi bà lìa đời. Sau đó, cô ta lấy trộm một số đồ trang sức để tạo hiện trường giả. Nếu làm vậy, có thể mọi người sẽ nghĩ rằng đó là một vụ cướp của sát hại người bất thành. Sau khi thống nhất kế hoạch với nhau, Kevin mua con dao gây án. Tiếp đó, ông ta dạy Sabrina cách sử dụng dao sao cho nạn nhân bị tổn thương tối đa. Ông ta cũng cảnh báo Sabrina rằng nếu bị bắt, cô ta phải giả vờ bị bệnh tâm thần. Trong quá trình thẩm vấn, Sabrina cũng đã khai báo với các nhân viên điều tra về nguyên nhân đã châm ngòi cho hành động tàn bạo của cô ta. Cụ thể, vào sáng ngày 15 tháng 11, một ngày trước khi vụ án xảy ra, khi Kevin đang chở cô ta đến trường, ông ta đã đột ngột dừng xe lại và khóc. Kevin kể với Sabrina rằng đêm hôm trước, ông ta đã cãi nhau rất căng thẳng với bà Lisa và ông ta sẽ tự kết liễu đời mình nếu Lisa còn tiếp tục sống bên cạnh. Lo sợ người đàn ông mình yêu sẽ làm điều dại dột, Sabrina đành chấp nhận ra tay với Lisa. Sau khi Sabrina hợp tác khai báo tất cả sự thật, các nhà điều tra đã thảo luận về lời khai của Sabrina và quyết định bắt giữ Kevin. Vào ngày 9 tháng 8 năm 2013, người đàn ông góa vợ 43 tuổi đã bị bắt. Đồng thời, ông ta cũng bị buộc tội đồng phạm và có âm mưu gây án mạng.
Cuối cùng, Sabrina đồng ý ký vào biên bản nhận tội và đứng ra làm chứng chống lại ông ta để đổi lấy việc được ân xá sau 30 năm. Phiên tòa xét xử bắt đầu vào tháng 5 năm 2014. Trong đó, công tố viên Patrick Kendall tuyên bố rằng không còn nghi ngờ gì về việc ai là người thực sự gây ra vụ án mạng. Tuy nhiên, trên thực tế, Kevin biết rõ điều gì sẽ xảy ra vào đêm 16 tháng 11 năm 2012, bởi vì chính ông ta đã giúp Sabrina lên kế hoạch cho vụ ra tay tàn nhẫn. Điều đó có nghĩa là ông ta chắc chắn có liên quan đến sự ra đi oan khuất của bà Lisa. Khi Sabrina ra làm chứng, cô ta thừa nhận mối quan hệ tình cảm với Kevin và kể chi tiết cách họ lên kế hoạch cho tội ác. Không chỉ vậy, Sabrina còn khẳng định rằng ý tưởng này thuộc về Kevin. Cô ta chỉ thực hiện nó vì yêu ông ta một cách mù quáng và không muốn thấy người mình yêu phải chịu đựng thêm nữa. Bị cáo nói với bồi thẩm đoàn rằng cô ta hy vọng công lý sẽ được thực thi vì cô ta không phải là người duy nhất tham gia vào vụ án kinh hoàng này. Để xác định lại về hành vi của bị cáo sau vụ án mạng, công tố viên đã triệu tập một số quan chức liên quan đến vụ án để làm chứng. Trong số đó có một sĩ quan cảnh sát, người đầu tiên gặp Kevin vào ngày hôm sau vụ án xảy ra. Theo lời khai của viên sĩ quan, người đàn ông góa vợ trông có vẻ bình tĩnh đến lạ thường. Tòa án cũng thẩm vấn một số đồng nghiệp của nạn nhân. Một trong số họ là Erica Gator. Cô cho biết bản thân đã đến nhà Kevin vào ngày hôm sau khi Lisa qua đời để mang thức ăn cho ông ta và các con gái. Khi đó, Erica cũng nhận thấy ông ta cư xử rất bình thường. Cô cũng khai rằng Kevin không hề tỏ ra đau buồn tại đám tang của vợ. Bên công tố cũng triệu tập một số nhân chứng có liên quan đến các công ty bảo hiểm. Những người này đều khai rằng vào buổi sáng bà Lisa bị tấn công, Kevin đã gọi điện cho họ để hỏi về các thủ tục cần thiết khi nhận tiền bảo hiểm nhân thọ. Những loại bảo hiểm này ông ta đã mua trước khi vợ mình qua đời. Trong phiên tòa, chuyên gia pháp y của hạt Lake, người đã khám nghiệm cho Lisa, cũng đã đưa ra lời khai. Ông mô tả những vết thương kinh hoàng trên cơ thể nạn nhân. Trong đó có 2 vết thương chí mạng. Ông đề cập đến vết thương ở hàm, nơi con dao đâm sâu đến mức xuyên qua động mạch cảnh và vết thương ở ngực. Chuyên gia pháp y còn cho biết số lượng vết thương là rất lớn. Một số vết thương cho thấy nạn nhân đã cố gắng chống cự. Điều này đồng nghĩa với việc bà Lisa đã chiến đấu để giành giật sự sống trong nhiều phút. Các nhà điều tra không thể cung cấp bản sao các tin nhắn văn bản giữa hai nghi phạm Sabrina và Kevin. Tuy nhiên, họ đã cung cấp dữ liệu về số lượng tin nhắn và cuộc gọi điện thoại giữa cặp đôi này. Theo nhà cung cấp dịch vụ di động, từ ngày 1 đến ngày 16 tháng 11 năm 2012, hai bị cáo đã gửi cho nhau 1.491 tin nhắn và thực hiện 78 cuộc gọi. Luật sư Michael Connick, người bào chữa cho Kevin tại tòa, tuyên bố rằng Sabrina là người duy nhất phải chịu trách nhiệm về sự ra đi của bà Lisa. Đó là vì các nhà điều tra không có bất kỳ bằng chứng vật lý nào chứng minh Sabrina và Kevin thực sự là tình nhân. Thêm vào đó, cũng không có tin nhắn văn bản cụ thể nào giữa các bị cáo cho thấy Kevin đã lên kế hoạch ra tay với Lisa và ruồng bỏ vợ mình. Theo luật sư, bên công tố chỉ dựa vào lời khai của Sabrina và cô ta đã lợi dụng điều này để được giảm án. Luật sư bào chữa yêu cầu trả tự do cho Kevin vì cho rằng các cáo buộc chống lại ông ta là vô căn cứ. Luật sư Michael cũng lập luận rằng Sabrina đã ra tay với mẹ nuôi không phải theo yêu cầu của Kevin, mà là do 2 tuần trước đó, Lisa đã yêu cầu cô rời khỏi nhà trước ngày 1 tháng 1 năm 2013. Về phần mình, Kevin từ chối đưa ra lời khai trước tòa. Sau phiên điều trần kéo dài tới 95 giờ, vào ngày 11 tháng 6 năm 2014, bồi thẩm đoàn đã tuyên bố Kevin phạm tội đối với tất cả 11 tội danh. Vào ngày 6 tháng 8 năm 2014, thẩm phán Joseph Gibson đã kết án ông ta tù trung thân với khả năng được ân xá sau 30 năm. Kevin sẽ đủ điều kiện được ân xá lần đầu tiên vào năm 2044. Khi đó ông ta 73 tuổi.
Luật sư bào chữa cho biết sẽ kháng cáo bản án và tập trung vào việc cung cấp bằng chứng từ các chuyên gia về những vấn đề tâm thần của Sabrina. Theo các luật sư, chính những vấn đề tâm thần này đã khiến cô ta ra tay tấn công nạn nhân. Sau phiên tòa, tại nơi Sabrina làm chứng về việc mình có liên quan đến sự ra đi của mẹ nuôi, các thẩm phán đã buộc tội cô ta phạm tội gây án mạng cấp độ 1 có chủ đích. Luật sư Charles Grave của bị cáo tuyên bố thân chủ của mình nhận tội, và chính Sabrina cũng thừa nhận điều này tại phiên điều trần vào tháng 8 năm 2014. Vào ngày 29 tháng 9, Sabrina Zunic, 19 tuổi, đã bị kết án tù trung thân với khả năng được ân xá sau 30 năm. Như vậy, nữ tù nhân này sẽ đủ điều kiện để được ân xá vào năm 2042. Khi đó cô ta 47 tuổi. Sabrina đã bật khóc khi nghe phán quyết cuối cùng dành cho mình. Thẩm phán giải thích với cô ta rằng lý do duy nhất cô được ân xá là vì đã hợp tác với các nhà điều tra và khai báo thành khẩn. Mặc dù thẩm phán đồng ý rằng Kevin đã thao túng và lợi dụng bị cáo để đạt được mục đích của mình, nhưng tội ác mà cô ta gây ra đã vượt quá kế hoạch ban đầu của người tình. Thẩm phán cũng yêu cầu số tiền bồi thường 6 triệu đô cho hai con gái của Lisa. Sabrina, hiện 30 tuổi, đang thụ án tại cơ sở cải huấn Dayton, một nhà tù dành cho nữ ở Ohio, được thành lập vào năm 1987. 6. Vụ án Samia Shahid bị cha ruột và chồng cũ sát hại vì lấy chồng mới. Trong cuộc đời, tình yêu và hôn nhân thường là những khoảnh khắc đẹp nhất của mỗi con người. Tuy nhiên, không ít trường hợp, tình yêu đôi lứa lại trở thành nguyên nhân gây ra mâu thuẫn trong gia đình khi cha mẹ phản đối và tìm mọi cách để chia rẽ chỉ vì cho rằng người kia không xứng đáng. Thế nhưng, câu chuyện hôm nay còn đau lòng hơn thế, bởi chỉ vì yêu và quyết định kết hôn với người mình đem lòng yêu thương, cô dâu trẻ Samia đã bị chính người thân của mình tước đoạt mạng sống. Câu chuyện của người phụ nữ này không chỉ là bi kịch của một cuộc hôn nhân không được chấp thuận, mà còn là lời cảnh tỉnh đầy ám ảnh về quan điểm cổ hủ định kiến dẫn đến sự ra đi của người vô tội. Vụ án của Samia Shahid xảy ra vào năm 2016 đã gây chấn động dư luận toàn cầu, khiến mọi người chú ý đến thực trạng kinh hoàng với lý do là sát hại người vì danh dự tồn tại ở nhiều nơi trên thế giới. Thậm chí, điều khiến người ta thương xót cho nạn nhân hơn cả là trong vụ án này, người cha ruột đã giúp tên sát nhân tước đoạt sinh mệnh của con gái mình. Trường hợp của Samia là một bi kịch sâu sắc, nhưng cũng là lời kêu gọi hành động mạnh mẽ trong cuộc chiến chống lại bạo lực đối với phụ nữ và những tập tục văn hóa lạc hậu còn lưu truyền cho đến ngày nay. Câu chuyện đau lòng của cô không chỉ là một tiếng chuông cảnh tỉnh, mà còn là lời nhắc nhở về những hành động thiết thực trong việc bảo vệ quyền lợi và sự tự do của phụ nữ trong xã hội. Samia Shahid, một phụ nữ trẻ người Anh gốc Pakistan, với công việc chuyên gia thẩm mỹ tại Bradford. Tuy nhiên, ẩn sâu bên trong tính cách vui vẻ, năng động và hào phóng, Samia luôn bị kẹt lại giữa hai thế giới. Sự độc lập mà cô khao khát và những truyền thống mà gia đình bảo thủ luôn áp đặt. Dù đã chuyển đến Anh để tìm kiếm cuộc sống tốt đẹp hơn, nhưng gia đình cô vẫn giữ nguyên những quy tắc hà khắc tồn tại qua nhiều thế kỷ của văn hóa Pakistan. Thậm chí, Samia còn bị cấm lái xe theo đúng tập tục của quê nhà, mặc dù họ sở hữu một chiếc limousine, một minh chứng rõ ràng cho việc kiểm soát mà họ muốn áp đặt lên cuộc sống của cô gái 29 tuổi này. Safa, một người bạn của Samia, đã từng nói rằng trong văn hóa Pakistan, gia đình luôn là trên hết, cho dù có bất kể chuyện gì xảy ra. Câu chuyện bi thảm của Samia bắt đầu khi cô bị gia đình ép buộc vào một cuộc hôn nhân sắp đặt với người anh em họ đầu tiên của mình, Muhammad Shakil. Tổ chức hôn nhân giữa anh em họ là một tập tục phổ biến trong một số cộng đồng người Pakistan. Truyền thống này thường được thực hiện để giữ tài sản và sự giàu có trong gia đình. Tuy nhiên, đây chính là bước đầu tiên dẫn đến chuỗi bi kịch mà Samia phải gánh chịu. Đối với Samia, cuộc hôn nhân này không chỉ là một sự trói buộc, mà còn là khởi đầu cho chuỗi bi kịch đen tối mà cô phải gánh chịu. Cô bị cuốn vào một tập tục cổ hủ lạc hậu đã tồn tại qua hàng thế kỷ với người phụ nữ ở Pakistan khi phải thành hôn với người anh họ.
Sau khi kết hôn, tên này tỏ rõ bản thân là kẻ bạo lực và tự luyến. Samia thường xuyên phải hứng chịu những trận đòn roi chỉ vì làm hắn ta phật ý. Ngay cả khi biết điều này xảy ra, nhìn thấy cơ thể chằng chịt những vết thương, gia đình cô vẫn không mảy may thương xót. Trong chuỗi ngày bị mắc kẹt trong cuộc hôn nhân được sắp đặt, Samia đã phải trải qua những tháng ngày đầy tuyệt vọng và bất hạnh. Cô gái 29 tuổi còn mang bao hoài bão và ước mơ, không ngừng cảm thấy ngột ngạt và bị kiểm soát bởi truyền thống gia đình khắc nghiệt, nơi mà những quyết định của cô không bao giờ được chấp nhận. Cô chia sẻ với bạn bè rằng cuộc sống của mình giống như một trò đùa khi mà cô còn không thể lựa chọn bạn đời của mình. Và Samia đang phải đối mặt với thử thách lớn nhất của cuộc đời. Đó là chấp nhận cả đời hay vùng lên để đòi lại tự do đã bị tước đoạt bởi chính người sinh ra mình. Sau 2 năm chịu đựng cuộc sống bế tắc, Samia cuối cùng đã lựa chọn. Quyết tâm không để bị ràng buộc thêm nữa, cô gái trẻ người Anh gốc Pakistan đã nhờ một người bạn giúp cô tìm thuốc tránh thai. Một hành động táo bạo và cực kỳ nguy hiểm trong bối cảnh vùng nông thôn Pakistan, nơi mà các phương tiện tránh thai rất ít ỏi và không được chấp nhận, đồng thời thông báo cho gia đình về quyết định ly hôn của mình. Cuộc đấu tranh của Samia không chỉ dừng lại ở cuộc hôn nhân ép buộc, mà còn phải đấu tranh với gia đình bảo thủ, không chấp nhận quyết định ly hôn của cô. Sau 2 năm chịu đựng người chồng bạo lực, cô gái trẻ quay trở lại Anh và tiến hành thủ tục ly hôn theo luật Hồi giáo, với hy vọng tìm thấy cuộc sống tự do mà cô hằng mong ước. Thế nhưng, Samia vẫn bị gia đình phản đối kịch liệt và không thừa nhận, cho dù quyết định của tòa án đã được ban hành. Khi Samia trở về thăm gia đình tại Bradford vào tháng 9 năm 2015, cô đã phải yêu cầu một sĩ quan cảnh sát đi cùng đến cuộc họp gia đình, phòng trường hợp những người họ hàng trở nên quá khích. Linh cảm của cô dâu trẻ quả thực không sai, bởi ngay cả khi cảnh sát có mặt tại đây, cuộc họp gia đình nhanh chóng trở nên căng thẳng. Những lời lăng mạ được thốt lên thường xuyên, và một người họ hàng của Samia trở nên quá khích đến mức bị cảnh sát cảnh cáo vì hành vi quấy rối và bạo lực. Sau đó, Samia tìm thấy tình yêu thực sự với Syed Mukhtar Kazem, hay còn gọi là Ali, một người đàn ông tốt bụng và đầy quyến rũ. Cô đã bất chấp mọi khó khăn để được sống theo ý mình. Nhưng quyết định này lại càng khiến gia đình cô phẫn nộ hơn, bởi họ coi đó là sự xúc phạm nghiêm trọng đến danh dự của gia đình. Samia vốn là một cô gái nhút nhát nhưng vẫn mạnh mẽ. Cô ấy đã chấp nhận lời cầu hôn của Ali trong niềm hạnh phúc. Và rồi Samia kết hôn với người đàn ông cô đem lòng yêu thương vào tháng 9 năm 2015. Và chỉ 1 tháng sau đó, cô bị 2 người đàn ông đeo mặt nạ tấn công trên đường về nhà. Điều đáng nói, đây không phải là một vụ cướp thông thường. Những kẻ tấn công không hề động đến người bạn đi cùng hay tài sản của cô. Dường như vụ tấn công này mang tính cá nhân, như một hình thức trừng phạt vì việc cô quyết định tái hôn, điều mà gia đình xem là một nỗi nhục lớn. Trong thời gian ở bệnh viện sau vụ tấn công, Samia đã gửi nhiều tin nhắn cho bạn bè của mình, nói rằng gia đình cô không chỉ không quan tâm đến sức khỏe của con gái, mà thậm chí có vẻ như còn liên quan đến vụ việc. Dường như họ đang trừng phạt cô vì những quyết định đi trái với luân thường đạo lý theo quan niệm truyền thống của Pakistan. Dù đã có cảnh sát can thiệp và hỗ trợ, Samia vẫn không thể thoát khỏi sự kiểm soát và áp lực từ gia đình. Cuối cùng, 2 vợ chồng trẻ buộc phải rời khỏi Anh để chuyển đến Dubai, tránh xa gia đình và bắt đầu một cuộc sống mới, nơi chỉ có tình yêu. Tuy nhiên, ngay cả khi đã cách xa họ hàng vạn cây số, Samia vẫn không thể thoát khỏi những lời chỉ trích và áp lực. Gia đình cô không thể chấp nhận việc cô tìm kiếm hạnh phúc riêng, coi cô là nỗi nhục của gia đình, không ngừng gây sức ép lên cô, buộc cô phải ly hôn với Ali ngay lập tức và trở về chịu tội. Mỗi ngày, Samia vẫn cố gắng thuyết phục mẹ và chị gái của mình rằng cô đang rất hạnh phúc với người chồng hiện tại và mong họ tha thứ, để cô sống tự do theo quyết định của mình. Nhưng điều đó dường như là không thể với những suy nghĩ đã ăn sâu vào tâm trí những người ruột thịt nơi phương xa. Samia đã sống trong một cuộc đấu tranh liên tục giữa những giá trị truyền thống và khát vọng tự do cá nhân. Cô bị kẹt giữa 2 thế giới,
Một bên là kỳ vọng và chuẩn mực văn hóa mà gia đình áp đặt, một bên là khát khao được sống theo cách mình mong muốn. Những áp lực này không chỉ đến từ gia đình mà còn từ xã hội xung quanh, khiến Samia luôn cảm thấy bị giằng xé và không thể thực sự thoát khỏi cái bóng của gia đình. Tháng 7 năm 2016, Samia nhận được tin cha bị bệnh nặng, có thể không còn nhiều thời gian sống. Mặc dù chồng và bạn bè đã bày tỏ lo lắng về sự an toàn và khuyên cô không nên quay trở lại nơi đầy rẫy nguy hiểm ấy, nhưng Samia vẫn quyết định trở về Pakistan vì trách nhiệm trước đấng sinh thành. Trước khi lên đường về gặp cha mẹ, cô gái chưa tròn 29 tuổi đã giấu hộ chiếu và vé khứ hồi tại nhà một người bạn để đề phòng điều gì bất trắc có thể xảy ra với mình. Cô nói với chồng mình ở Dubai, "Em cảm thấy bất an, em hy vọng mình sẽ trở về an toàn." Như một linh cảm báo trước số phận bi thảm sắp tới của mình. Vào ngày 18 tháng 7, cô nhắn tin cho Ali và cầu xin anh cầu nguyện cho cô để cô có thể trở về Dubai an toàn. Thế nhưng, chỉ vài ngày sau, Samia được phát hiện đã qua đời tại nhà của gia đình cô ở Punjab. Ali, chồng của Samia, liên tục nhắn tin cho cô vào ngày 20 tháng 7 bởi không thể liên lạc được với cô. Gia đình Samia ban đầu tuyên bố cô qua đời do một cơn đau tim. Nhưng cảnh sát tại hiện trường đã nghi ngờ câu chuyện này do Samia chỉ mới 28 tuổi và không có tiền sử bệnh án nào từ khi sinh ra. Trong khi đó, cha của Samia, ông Muhammad, không hề nhắc đến chồng hiện tại của cô, Ali, mà chỉ khẳng định rằng con gái mình vẫn kết hôn với Shakil, người anh họ sống cùng nhà với cô. 3 ngày sau, khi tin tức đến với người chồng tội nghiệp đang ở Dubai, ngay lập tức Ali đã tìm mọi cách bay đến Pakistan. Anh cảm thấy đau lòng và tức giận, mang theo giấy tờ kết hôn của họ và trình bày sự thật với cảnh sát, lập tức yêu cầu một cuộc khám nghiệm pháp y để đòi lại công bằng cho người vợ quá cố của mình. Thi thể của Samia đã cho thấy sự thật kinh hoàng. Cô bị sát hại một cách dã man, bị thắt chặt cổ đến khi ngừng thở. Chính quyền đã bắt giữ Shakil, chồng cũ của Samia, và cha cô, Muhammad Shahed. Trong quá trình điều tra, cảnh sát nhận ra cha ruột của nạn nhân đã che đậy mọi chuyện, và điều này khiến họ quyết định bắt giữ ông ta vì tội đồng lõa với tên sát nhân. Người cha ác độc này đã lừa cô trở về Pakistan bằng cách nói dối rằng ông ta bị bệnh nan y, trong khi thực tế ông chỉ mắc bệnh tiểu đường và không hề đe dọa đến tính mạng. Ông ta biết rõ những gì mà Shakil muốn làm với con gái mình, nhưng vẫn tiếp tay cho tội ác của hắn. Đến ngày thứ 20 kể từ khi vụ án được điều tra, vụ việc xảy ra khiến bất cứ ai cũng cảm thấy đau đớn. Cảnh sát đã điều tra một cách kỹ lưỡng những tài sản cá nhân của Samia và phát hiện rằng hộ chiếu và vé máy bay của cô đã biến mất. Chúng được kẻ thủ ác Shakil cất giữ tại ngôi biệt thự. Hắn đã tìm mọi cách để giữ Samia ở lại Pakistan. Tên này thậm chí đã sử dụng vũ lực để ép buộc cô quan hệ nam nữ với hắn. Sau khi thực hiện hành vi đồi bại, hắn ta đã không ngần ngại xuống tay với nạn nhân bằng cách thắt chặt cổ cô ấy bằng một chiếc khăn quàng. Mặc dù Shakil đã thú nhận toàn bộ tội ác của mình, nhưng sau đó phủ nhận mọi liên quan khi được luật sư khuyên rằng lời thú tội có thể không được chấp nhận tại tòa án. Sự việc của Samia dưới luật pháp của nước Anh được coi là một tội ác nghiêm trọng, không chỉ về mặt đạo đức, mà còn là sự phản bội lớn từ chính gia đình cô, những người lẽ ra phải yêu thương và bảo vệ cô. Khi bị thẩm vấn, Shakil thú nhận rằng hắn ta đã yêu cầu Samia từ bỏ người chồng mới của cô và quay lại. Thế nhưng, khi Samia kiên quyết từ chối và khẳng định quyền tự do sống cuộc đời của chính mình, tên này trở nên tức giận và hoàn toàn mất kiểm soát. Hắn cảm thấy cô không được phép sống tiếp và cảm thấy danh dự của mình bị chà đạp. Vậy nên, kẻ thù ác đã ra tay với người vợ cũ bằng một chiếc khăn quàng cổ. Và một điều khiến dư luận cảm thấy phẫn nộ, đó là đến cuối cùng, cha của nạn nhân vẫn phủ nhận mọi sự liên quan, thậm chí còn không thừa nhận việc con gái mình đã tái hôn với Ali và tiếp tục hành xử như thể Ali không hề tồn tại. Đối với ông ta, danh dự gia đình
quan trọng hơn cả mạng sống của con gái mình. Tháng 12 năm 2016, ông Muhammad được bảo lãnh và tại ngoại. Nhưng chỉ 1 năm sau đó, ông ta qua đời vì biến chứng của bệnh tiểu đường. Tuy nhiên, điều đau đớn nhất với Samia đó là ngay cả trong những giây phút cuối cùng, đấng sinh thành của cô vẫn chưa bao giờ thừa nhận tội lỗi của mình đối với sự ra đi của con gái và tiếp tục phủ nhận về sự tồn tại của người chồng thứ hai. Trong khi đó, vụ án của Shakil vẫn chưa được đưa ra xét xử. Hắn ta được tại ngoại vô thời hạn. Bên công tố cho rằng không có đủ bằng chứng để tiếp tục vụ án, mặc dù đã có báo cáo hoàn tất từ cảnh sát và cả lời thú tội từ chính hung thủ. Thật quá đau buồn vì mọi thứ đều bất công với cô gái ấy. Samia đã qua đời, nhưng dường như điều này không ảnh hưởng gì đến cha, mẹ, những người được coi là gia đình. Tuy nhiên, sự ra đi của cô trở thành nỗi ám ảnh đau đớn với người chồng mới, bạn bè và cả cộng đồng sẽ còn kéo dài trong nhiều năm tới. Ali chia sẻ với truyền thông sau một thời gian dài vắng bóng người vợ tội nghiệp. Tôi không còn là chính mình nữa. Tôi cố cười để bên kia thế giới, vợ tôi biết tôi vẫn ổn. Tôi cố gắng tốt hơn mỗi ngày để cô ấy yên lòng. Tôi nhớ cô ấy rất nhiều. Samia không làm gì sai để phải nhận kết cục đau đớn này. Tôi không bao giờ tha thứ cho họ. Quả thực, không có cách nào để nhìn nhận vụ án của Samia là bất cứ điều gì khác ngoài một tội ác vô nhân đạo, một tội ác không thể biện minh, đại diện cho sự thất bại cơ bản của lòng tốt và lòng trắc ẩn của con người. Bạn có tưởng tượng được nguyên nhân vì sao dẫn đến thảm cảnh này cho cô gái trẻ không? Đó chính là danh dự của cha cô và người chồng cũ. Họ cho rằng cô xứng đáng phải trả giá cho những gì mình gây ra. Samia bị ra tay một cách tàn độc như vậy vì cô dám ly dị với người anh họ mà gia đình ép kết hôn để đến với người đàn ông mà cô đem lòng yêu thương sâu sắc. Nhưng trong sự việc kinh hoàng này, làm sao có thể gọi là danh dự khi tước đoạt cuộc sống của một người phụ nữ? Đây là một lời nhắc nhở đầy ám ảnh vì hậu quả tàn khốc của những quan điểm kỳ thị phụ nữ. Xã hội cần cấp bách thay đổi những quan điểm này để ngăn chặn thêm bất kỳ trường hợp nào như Samia. Trẻ em cần được giáo dục từ khi còn nhỏ về bình đẳng giới, sự đồng thuận và tôn trọng phụ nữ, để một ngày nào đó, những bi kịch như của Samia sẽ không còn lặp lại. Vụ án của Samia được xếp vào loại tội ác gọi là sát hại người vì danh dự. Một hành vi trong đó một người phụ nữ bị xuống tay bởi chính những thành viên nam trong gia đình mình, vì họ cho rằng người này đã mang lại sự xấu hổ hoặc nhục nhã cho gia đình. Những vụ án này thường được biện minh bằng các lý do như từ chối một cuộc hôn nhân sắp đặt, tìm kiếm ly hôn, có mối quan hệ bị coi là không phù hợp, hoặc thậm chí là nạn nhân của bạo lực quấy rối. Như thể đó là lỗi của cô ấy. Samia là cô gái người Anh gốc Pakistan, cũng giống như mọi người, có quyền lựa chọn người mình yêu, có quyền rời bỏ một cuộc hôn nhân không hạnh phúc. Nhưng những kẻ thù ác đã xem cô ấy không phải là một con người, mà là một vật thể để kiểm soát và trừng phạt. Hành động tàn bạo đó đã thể hiện một sự coi thường sâu sắc với phẩm giá và quyền tự chủ của cô ấy. Dù cô ấy đã đấu tranh mạnh mẽ để thoát khỏi cuộc sống đầy đau khổ, nhưng cuối cùng, thứ đón chờ cô lại là đau đớn. Điều mà cô phải trả giá vì đã dũng cảm chống lại hủ tục lạc hậu, đó là mạng sống của mình. Vụ án của Samia đã gây ra làn sóng chấn động khi bạn bè của cô báo cáo vụ việc lên chính quyền địa phương, kêu gọi sự can thiệp từ các cấp cao hơn. Thậm chí, câu chuyện đã lan đến tai Thủ tướng Pakistan. Sau đó, người đứng đầu quốc gia này đã yêu cầu một cuộc điều tra toàn diện. Tuy nhiên, trong khi sự chú ý đặc biệt này đã đem lại công lý cho Samia, thì sự thật đau lòng vẫn diễn ra hàng ngày trên đất nước này. Nhiều phụ nữ khác ở Pakistan, thậm chí trên toàn thế giới, đã không có được sự bảo vệ đó. Cuối cùng, như bạn của Samia đã chia sẻ, thực tế mà nhiều phụ nữ tại các vùng bảo thủ của Pakistan phải đối mặt là một bi kịch đã biết trước. Nhiều người trong số họ bị mắc kẹt giữa hai khuôn mặt, một mặt cho thế giới bên ngoài và một mặt thật sự của bản thân. Và điều đáng buồn là chúng ta biết rằng những bi kịch như vậy sẽ còn tiếp diễn nếu không có sự thay đổi mạnh mẽ từ nhận thức đến hành động.
Thuật ngữ sát hại người vì danh dự, honor killing, là một vấn đề đáng báo động tại Pakistan, bởi nó là một sự biện minh sai trái cho những hành vi bạo lực tàn bạo. Dù có thể xảy ra ở nhiều nền văn hóa khác nhau, hành vi này đặc biệt phổ biến ở một số vùng Bắc Phi, Trung Đông và Nam Á. Pakistan, quê hương của Samia, đứng đầu trong danh sách những quốc gia có tỷ lệ sát hại người vì danh dự cao nhất, với hơn 1.000 vụ mỗi năm. Năm 2015, chỉ một năm trước khi Samia qua đời, đã có 1.096 trường hợp tương tự thực hiện bởi những kẻ sát nhân với lý do vì danh dự của chúng đã được báo cáo tới cơ quan chức năng. Nhưng nhiều nguồn tin cho rằng con số thực tế còn cao hơn nhiều, do rất ít gia đình chủ động báo cáo các hành vi tàn bạo này, thậm chí còn tìm mọi cách bao che chỉ để bảo vệ cái gọi là danh dự gia đình. Tất cả các hành động bạo lực ra tay tàn nhẫn với phụ nữ đều chung một mục đích là kiểm soát cơ thể, không cho phụ nữ có quyền được lựa chọn và tước đoạt quyền tự do của phụ nữ. Điều quan trọng mà bất cứ ai cũng đều phải hiểu và nhấn mạnh rằng không có bất kỳ điều gì gọi là danh dự trong những vụ án này. Không có một lời biện minh nào có thể đúng, bởi đây là những hành vi bạo lực cực đoan nhằm kiểm soát và trừng phạt phụ nữ vì họ đã dám thực hiện các quyền cơ bản của con người. Những vụ án này thường bắt nguồn từ thái độ gia trưởng, xem phụ nữ như tài sản của những người đàn ông trong gia đình. Trong thế giới quan lệch lạc và cổ hủ này, hành vi của phụ nữ bị coi là phản ánh danh dự của cả gia đình, và các thành viên nam tin rằng họ có quyền, thậm chí là nghĩa vụ, kiểm soát cuộc sống và cơ thể của những người phụ nữ, ngay cả khi điều đó bao gồm cả việc tước đoạt mạng sống của người khác. Tư duy độc hại này làm giảm giá trị phụ nữ, xem các nạn nhân như những vật chứa danh dự gia đình, phủ nhận quyền tự quyết, quyền tự chủ và quyền cơ bản nhất của con người là quyền được sống. Điều đáng nói ở đây, đó là không có tôn giáo lớn nào, bao gồm cả Hồi giáo, chấp nhận hành vi vô nhân đạo này. Trái lại, các nhà lãnh đạo tôn giáo thậm chí còn lên án mạnh mẽ, khẳng định rằng hành vi này hoàn toàn trái ngược với bất cứ giáo lý tôn giáo nào. Bạo lực dựa trên danh dự thực chất là một văn hóa của một cộng đồng, bắt nguồn từ thái độ kỳ thị phụ nữ, được truyền qua nhiều thế hệ và củng cố bởi cấu trúc quyền lực gia trưởng. Không có hoàn cảnh nào có thể biện minh cho vụ án của Samia. Đó là một hành động sai trái trên mọi phương diện có thể tưởng tượng được, đại diện cho một sự vi phạm cơ bản về nhân quyền. Thế nhưng, với truyền thống lâu đời, tư tưởng gia trưởng này đã bám rễ và được tiếp thu qua nhiều thế hệ, tạo nên một môi trường nơi những hành vi bạo lực được che đậy bởi cái gọi là danh dự. Nhưng điều đáng nói, đó là không có hoàn cảnh nào, không có lý do nào có thể biện minh cho hành động tàn bạo đã cướp đi mạng sống của bất cứ nạn nhân nào. Đây không chỉ là một vụ án mạng thông thường, mà là một sự vi phạm cơ bản về nhân quyền, dập tắt mọi tiềm năng, mọi hy vọng được sống, được tự do, được làm điều mình muốn của một con người vô tội. Hành vi cướp đi sinh mạng của người khác vì danh dự không phải là hành động xuất phát từ tôn giáo, mà là từ những tư tưởng độc hại đã tồn tại lâu đời trong xã hội. Đây không phải là điều được bất kỳ tôn giáo lớn nào chấp thuận, mà là một sự vặn vẹo văn hóa, nơi phụ nữ bị hạ thấp giá trị, trở thành biểu tượng của danh dự gia đình mà nam giới cảm thấy có quyền kiểm soát. Những hành vi này cần phải bị lên án và loại bỏ, vì chúng chỉ mang lại nỗi đau và mất mát, chứ không bao giờ có thể biện minh được dưới bất kỳ hình thức nào. Quyền tự chủ của mỗi cá nhân không chỉ cần được bảo vệ bởi gia đình, nhà trường và các tổ chức tôn giáo, mà còn cần sự tham gia của toàn xã hội trong việc truyền bá các giá trị nhân quyền và đấu tranh chống lại những luật lệ truyền thống có hại. Chúng ta cần nhớ rằng không phải tất cả những gì được coi là truyền thống đều mang lại điều tốt đẹp. Ở nhiều quốc gia, các luật pháp hiện hành vẫn còn chưa đủ mạnh để chống lại những hành vi sát hại người vì danh dự, và thậm chí có những điều khoản giảm nhẹ hình phạt đối với loại tội danh này. Điều cần thiết là phải có luật pháp nghiêm khắc hơn và việc thực thi phải thật chặt chẽ để gửi một thông điệp rõ ràng rằng những hành vi bạo lực này sẽ không bao giờ được dung thứ. Việc thay đổi các câu chuyện văn hóa xung quanh vấn đề giới tính và danh dự là một nhiệm vụ đầy thách thức nhưng vô cùng quan trọng. Các nhà lãnh đạo cộng đồng, truyền thông và các nhân vật có tầm ảnh hưởng phải lên tiếng mạnh mẽ chống lại bạo lực dựa trên danh dự, đồng thời thúc đẩy các câu chuyện trao quyền cho phụ nữ.
Nhiệm vụ của các cơ quan chức năng đó là lan tỏa, làm những tấm gương sáng và câu chuyện thành công của những người phụ nữ đã thoát khỏi truyền thống áp bức. Ngoài ra, việc trao quyền kinh tế và giáo dục cho phụ nữ là chìa khóa quan trọng, giúp họ giảm bớt sự phụ thuộc vào nam giới trong gia đình và tăng khả năng thoát khỏi những tình huống nguy hiểm. Bên cạnh đó, nam giới cũng có vai trò đặc biệt quan trọng trong cuộc chiến này. Bằng cách đối xử tôn trọng với phụ nữ và lên án các hành vi sai trái của những người xung quanh, họ có thể giúp thay đổi các chuẩn mực và kỳ vọng văn hóa. Điều này bao gồm từ việc gọi tên những hành vi thiếu tôn trọng cho đến can thiệp vào những tình huống nguy hiểm để bảo vệ những người phụ nữ có một cuộc sống tươi đẹp hơn. Còn các bạn nghĩ sao về vụ án ngày hôm nay? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng trao đổi nhé. Và trước khi rời đi, cũng đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án khác trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.